Xin chào mừng mọi người đang quay trở lại với podcast Have a Sip uống gì không. Đây là chương trình mà Thùy Minh phỏng vấn những khách mời nhiều chữ. Hôm nay trong không gian này thì mọi người đã biết là Have a Sip ra đến Hà Nội cũng có thể là bởi vì là các cái tập trước về Hà Nội thì luôn nhận được một cái sự yêu mến. Mọi người luôn nói là ôi hãy ra Hà Nội tiếp đi, hãy ở trong cái không gian màu xanh này đi. Và ở kìa Hà Nội cũng sẵn sàng là treo một cái biển là studio dành cho Have a Sip. Nên là chúng mình đang ở đây. Và quay về khách mời nhiều chữ thì hôm nay người này không chỉ nhiều chữ mà còn nhiều cả hình. Xin chào mừng phóng viên ảnh Nguyễn Khánh đến với Have a Sip. Xin chào chị Thùy Minh, xin chào các bạn khán giả của Vietcetera. Thực ra thì em viết ít thôi, em chụp nhiều thôi. Nhưng mà có thể mọi người hay đọc Facebook thấy viết nhiều quá, nhưng mà dạo này viết ít thôi. Nhưng cũng thấy nhiều, tức là không, ở đây cái chữ nhiều chữ thì nó cũng, mọi người khi mà nói đến chữ nhiều chữ mọi người hay bị ngại. Nhưng mà thực ra là chữ ở đây nó là nội dung, nó là câu chuyện. Và thì mình tin là Khánh là một cái người mà cái hành trình mà Khánh làm nghề thì nó là một, gọi là một bộ sưu tập của biết bao những câu chuyện, biết bao những khoảnh khắc. Nhưng mà trước khi mà mình nói chuyện về những cái câu chuyện mà Khánh đã trải qua, đã làm nghề, thì mình hỏi câu đơn giản là buổi sáng thì bạn dậy em thường uống gì? Buổi sáng nay em pha một cốc cà phê pour over. Nó rất là thanh khiết thôi, tự nhiên thôi. Từ buổi sáng thói quen mà mình đặc biệt những thời tiết như Hà Nội như này. Thực ra bộ công việc của em thì mọi người hay nghĩ mình rất là bận rộn, thực ra không phải. Vì người ta hay nghĩ mình xuất hiện ở tất cả những cái sự kiện mà quan trọng lớn là thì họ nghĩ mình rất là bận rộn. Ok, mình rất bận rộn trong những thời điểm đó, nhưng mà sau những cái khoảnh khắc như vậy thì mình khá là thư thái. Thì em luôn luôn dành quãng thời gian mà ra Tết là mình gần như là mình lắng lại một chút. Vì trước Tết bận quá, thực sự trước Tết thì quá bận. Năm nay là năm đầu tiên em ăn Tết ở Hà Nội, một Tết là trận Việt Nam Trung Quốc. Và trước đấy thì là sự kiện mà thầy Thích Nhất Hạnh qua đời, thì em bay vào Huế 2 lần. Thì gần như là đến ngày mùng 2 Tết em mới về Hải Phòng. Thì đây là đầu tiên sau 32 năm mà mình biết Hà Nội cái Tết mùng 1 Tết là như thế nào. Thì sau cái quãng thời gian Tết thì mình muốn mình xả một chút. Thì thực ra chúng ta luôn luôn phải cần quãng thời gian như vậy để mình làm mới mình có thời gian mình nhìn lại, chứ mình cứ căng quá đứt cứu nào không biết. Nên là thực ra chọn uống pour over. Hôm nay ở kia Hà Nội thì đây là cái món tủ trà hoa cúc. Cái này thì rất hợp với cả không gian này. Và cho những người kiểu hậu Covid như thì mình hay ho nên là bây giờ chúng tôi còn nói đùa khi đến đây là Khánh là chưa phải F0, trong khi Khánh lại là một người cái năm vừa qua là những cái dự án mà liên quan đến những cái bệnh nhân mắc Covid thì cực kỳ nhiều và kỳ dày trong lịch trình làm việc của bạn, đúng không? Thực sự là từ ngày mà Covid bùng phát ấy, khoảng 3 năm nay rồi, em cũng là phóng viên đầu tiên mà tiếp cận bệnh nhân Covid. Em nhớ cái quãng thời gian đó là mình vào cùng bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương ấy. Ngày hôm đó vào là không tâm, tức là mình nghĩ là mình có thể mình được vào khu điều trị bệnh nhân. Thì trước đấy thì hồi đấy là chỉ có 10 mấy bệnh nhân thôi, mà lúc đấy là Covid là cái gì đó kinh khủng lắm. Nghe Covid là sợ, ai cũng sợ. Thì hôm đấy là em có đi theo anh thứ trưởng Bộ Y tế. Thì sau khi họp cùng bệnh viện xong thì anh bảo bây giờ anh vào thăm các bệnh nhân, thì phóng viên nào vào không? Thì phóng viên hôm đấy có khoảng hơn 20 người. Thì bảo rồi em vào. Thực ra mình vào mình cũng chuẩn bị một bộ quần áo trông bình thường thôi. Thì vào đấy thì bảo thế em vào đi. Thì đi cùng anh ấy vào 2 khu mà điều trị bệnh nhân Covid. Thì khu đầu tiên vào thì đơn giản quá, thì đa phần bệnh nhân không có triệu chứng gì thì rất nhẹ nhàng. Nhưng sau đấy mình nghĩ là xong rồi. Thì sau đấy mình thay hết quần áo xong mình bắt đầu, anh ấy bảo bây giờ mới vào khu quan trọng, tức là vào khu cấp cứu dành cho bệnh nhân nặng. Thì đấy mình bảo em mang mỗi bộ quần áo, bây giờ anh cho em xin một bộ. Thì vào đó xong thì chị biết rồi, lúc đấy là mình chưa bao giờ nhìn bệnh nhân Covid như nào cả, mà trên truyền thông cũng chưa bao giờ nhìn truyền hình hay là bất kỳ một tấm ảnh nào về những bệnh nhân Covid cả. Vì lúc đấy nó rất là mới và việc tiếp cận đấy là gần như là không thể, vì cái tính rủi ro quá cao. Thì mình vào đó, lúc đấy là mình vào, em nhớ là vào khoa cấp cứu, nó bắt đầu là nhìn thấy những bệnh nhân nằm thở máy. Sau đấy là gặp chị F0 đầu tiên của bệnh viện Bạch Mai. Em nhớ mãi kỷ niệm là chị cứ ngồi mà chị nhớ mà chị mặc áo đỏ, chị đeo một khẩu trang rất mỏng, chị ho khụ này. Mà thực ra mình thì quần áo thì mình cũng mỏng manh, không gì, mình rất là sợ. Thì sau khi rời khỏi khoa cấp cứu thì em có rời khỏi đó. Thì lúc đấy là mình F1.
Thế anh Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, anh bảo dạ anh em mình là F1. Mà F1 thời đấy là chị biết rồi đấy. Đấy, truy vết tận F4 cơ. F4 đã là sợ lắm. Đã là sợ rồi. Theo đấy là mình về mình nhắn em đưa bộ ảnh đến trên Tuổi Trẻ, sau đó đưa Facebook rất nhiều ôi rất cảm kích. Đầu tiên nhìn bệnh nhân Covid như nào, nhưng mình cũng nhắn về tòa soạn là thôi giờ anh chị cho em tự cách ly. Thì thực sự là lúc đấy em không lo em bị Covid đâu, nhưng mà mình lo là mình có thể mình bị và mình có thể lây cho người khác. Thì thấy tức là cái chuyện mà đến thời điểm này em chưa bị Covid thực ra cũng là may mắn thôi. Còn cái tâm thế mà em chuẩn bị mình F0 ấy, là có cái đến 3 năm rồi. Thực ra em vào quá nhiều nơi mà có nguy cơ cao. Trước Tết em cũng vào trong bệnh viện nhiệt đới Trung ương 3 ngày. Em ăn ở trong đó, tiếp xúc với rất nhiều những cái người bệnh mà gọi là thập tử nhất sinh. Thì thực sự là thời điểm đó là cũng lần đầu tiên em ghi lại những hình ảnh mà những người tử vong vì Covid. Em vào đó em mới nói em chỉ chụp 2 cái khoảnh khắc thôi. Một là những người tử vong và những người mà những đứa trẻ được sinh ra đời, để nó cân bằng lại cuộc sống mà nó phải sự cân bằng. Thì em chụp được 2 cái moment đó. Em nhớ có buổi sáng là 6 bệnh nhân qua đời. 6 bệnh nhân qua đời mà cái thứ mà em đến bây giờ vẫn nhớ mãi, đó là lúc mà cái bác bệnh nhân cũng hơi lớn tuổi bác qua đời ấy, thì chị điều dưỡng chị đút một cái tập mà tiền vàng bên trong cái bao đựng xác ấy. Em nhớ mãi cái khoảnh khắc đấy. Cuộc đời nó khi mà ta kết thúc nó là như vậy. Thì thực ra thì em nghĩ là mình bây giờ thì bình thường mới rồi, cuộc sống bây giờ nó cũng nhẹ nhàng. Chúng ta tiêm hết rồi thì có chuyện là bị hay không thì nó cũng đơn giản thôi. Nên em nghĩ là đến bây giờ mình chưa bị thì cũng chắc cũng may mắn thôi. Còn đâu mình có bị thì cũng không vấn đề gì cả. Mình hay có câu tổ tiên gánh cho. Ông bà gánh cho, mà chắc là cụ em gánh hơn nhiều. Những cái khoảnh khắc như vậy, hoặc là thực ra là thì mình biết là trong cái thời gian làm nghề của Khánh thì bạn trải qua rất là nhiều những cái khoảnh khắc mà phải nói là nó có cái sự dấn thân, nhưng mà nó có một cái sự đặc biệt, tại vì không phải ai cũng có thể có cái cơ hội được nhìn những cái khoảnh khắc như vậy. Nhưng mà trong cái trường hợp là nhìn thấy ở trong bệnh viện và nhìn thấy các bệnh nhân Covid thì cái gì là cái Khánh nghĩ là thay đổi Khánh nhiều nhất? Em nghĩ là cái điều mà em thay đổi không chỉ là cái quãng thời gian em tăng nghiệp Covid đâu, mà còn trước đấy một quãng thời gian rất dài. Sau đấy em có đưa ra mình một cái quan điểm sống, đó là gì? Cuộc sống nó chỉ là những giây phút hiện tại. Chúng ta đọc cuốn sách rất nhiều rồi, đúng không? Chị em mình đọc cái câu đấy rất nhiều rồi. Nhưng mà suốt nhiều năm đi tác nghiệp này, mình va chạm, mình tiếp xúc với những cái khoảnh khắc như vậy, sinh tử như vậy, mình mới cảm nhận rằng đúng là cuộc sống chỉ là giây phút hiện tại. Tức là giống như là chị em mình nói chuyện với nhau, chúng ta ngồi với nhau, chân quý nhau giây phút như thế này. Còn ngày hôm qua đã trôi qua rồi và những ngày mai chưa đến. Nên cái khoảnh khắc hiện tại là mình phải cố gắng là mình phải tận dụng nó, và mình phải thể hiện hết cảm xúc của mình. Tôi yêu ai, tôi ghét ai, tất nhiên là ghét thì thôi, nhưng mà yêu hoặc là muốn làm gì thì cố mà làm. Thì cuộc sống này thực ra nhiều năm đi làm mình thấy nó mong manh lắm. Em nhớ cái hôm mà em ở bệnh viện nhiệt đới vừa rồi ấy, có 10 giờ tối có một bác bệnh nhân chuyển từ bệnh viện y học cổ truyền, bác ấy chuyển sang bệnh nhân chuyển nặng cùng một người chồng. Thì bác được điều trị, đưa cấp cứu vào. Thì khu đấy khu cách ly mà không được phép, thì người ngoài không được vào. Thì lúc mà bắt đầu mà đưa bác ấy vào trong cái phòng điều trị rồi, thì bác trai bên ngoài ấy, và bác ấy gọi là lúc đấy bác ấy không kìm nén được, bác chạy vào bên trong. Thực ra nó đấy là sai luật. Bác chạy ở bên trong, bác ấy muốn ôm vợ mình lần cuối. Nhưng mà bác ấy gần tiếp cận được người vợ thì các điều dưỡng giữ lại, và bác không được tiếp cận gần quá, vì bác đang là âm tính, bác không được vào đây, bác không được gặp người vợ mình. Thì bác có nói chỉ một câu thôi: em cố gắng điều trị sớm về với anh với con. Em nhớ mãi. Thì cái đây khoảng tầm 2 tuần thì em có hỏi lại bác sĩ bệnh viện thì tình hình sức khỏe của bác như thế nào, thì bác cũng qua đời. Thế là cái quãng thời gian, cái khoảnh khắc mà hai vợ chồng gặp nhau đấy là chính là khoảnh cuối cùng của cuộc đời. Vì thế là gì? Chúng ta đang sống, chúng ta được sống giây phút hiện tại này, chúng ta nên trân trọng một tí một. Hoặc là mình có một cái gì đó mình muốn làm ấy thì mình hãy làm đi, đừng có đợi nữa. Sau này mình nói giá như cái cuộc sống nó chả biết thế nào một lần cả. Mình đi làm mình cảm nhận càng rõ cái chuyện đó, chứ không phải là mình đọc sách vở đâu. Vì em rất là em không đọc sách được, không hiểu sao em không đọc sách được, em không đủ kiên nhẫn để đọc hết một cuốn sách. Nhưng mà may mắn là cái công việc này cho em chạm thực tế mà cách rất cực kỳ trần trụi. Vì chính ra những lúc mình chạm như vậy thì
nó đọng lại cho mình, và nó tự nhiên nó rút ra cho mình rất nhiều thứ. Những hôm ở đó tác nghiệp xong là buổi đêm mới về trong bệnh viện ấy, em cứ ra cái hành lang ngồi em nhìn xung quanh, mình ngẫm lại mọi thứ, những người bệnh đang nằm dưới kia như thế nào, ở bên ngoài không gian bệnh viện này là một thành phố khác, những người khác, ở trong này là một thế giới khác, và cái cuộc sống nó gọi là nó dành ra từng giây một. Mình chỉ biết là những khoa cấp cứu mà những bệnh nhân chuyển nặng thì họ chết bất kỳ lúc nào. Cái câu hỏi này thì không phải là câu hỏi của Thùy Minh. Đợi trò xua xong. Thế mà ở kia Hà Nội đúng không? Đợi người lạ phải đi mất thì trò mới không sủa được. Hà Nội không vội được. Cái câu này là cái câu của Thùy Minh có trò chuyện với nhiếp ảnh gia Nick Wood, đang sống ở Mỹ, và mời Maika ngồi cùng thì Maika có hỏi cái câu này. Đúng là người trong nghề hỏi người trong nghề. Nên hôm nay mình lấy trộm cái câu này mình hỏi Khánh. Đấy là trong một cái khoảnh khắc như vậy thì Khánh là kiểu người là lúc đấy mình lấy máy và mình chụp, hay là đây là cái khoảnh khắc quá kỳ diệu cuộc sống, mình hãy nhìn nó với cái lens là cái mắt của mình để mình chiếm lấy nó. Bạn là kiểu tiếp nào? Thực ra thì nhiếp ảnh thì là một cái thứ mà tất cả mọi người có thể tiếp cận được, không giống như hội họa là chỉ phải có năng khiếu chị vẽ được. Nhiếp ảnh thì nó đơn giản, thì cái phần quan trọng nhất thì chiếc ảnh nó làm cho chị rồi. Chị ghi lại những cái không gian xung quanh bằng chiếc máy ảnh, mình thao tác rất đơn giản. Thì cái khác nhau ở đây ấy, đó là cái việc mà chị nắm giữ khoảnh khắc nào trong cái khuôn hình đấy. Thì em không phải là người quá vồn vã đâu, em luôn luôn tiếp cận cái sự việc nó cũng tương đối là nhẩn nha. Vì mình biết là mình vồn vã quá không được, mình phải có một thời gian để mình quan sát. Tất nhiên có những sự kiện thì mình phải vồn vã, nhưng phần lớn những sự kiện mình có thời gian đó, là gần như em khi bắt đầu em bước vào một cái địa điểm nào đấy mình muốn chụp, em sẽ không cầm máy em bắt đầu em chụp. Thực ra thì mình cần quãng thời gian để mình tĩnh lại, mình quan sát. Mình cần đứng một góc, mình quan sát mọi thứ xung quanh đang chuyển động như thế nào. Vì từ khi quãng thời gian đó thì mình mới hình dung được là bối cảnh đó đang diễn ra cái gì ở đấy, và mình phải lên cái ý tưởng trong đầu mình muốn làm cái gì. Thực ra em có một cái may mắn là em được đào tạo trong báo chí. Thực ra bọn em đào tạo là viết ra, muốn viết. Nên mình có kỹ năng bằng ngôn ngữ. Thường trước khi bắt đầu một sự kiện thì em hay gạch ra những cái thứ mình muốn làm để mình xây dựng cái câu chuyện. Vì thực ra là một phóng sự ảnh thì giống như chuyện mà chị viết một phóng sự vậy. Thay vì là chữ là hình ảnh, nhưng mà hình ảnh nó có cái là trực quan hơn, và nó đòi hỏi nhiều cái sắp xếp về mặt không gian một cục hơn. Thì khi mà mình có một thời gian để mình tĩnh lại, mình quan sát mọi thứ. Nếu có thời gian hơn thì mình nên trò chuyện người xung quanh. Cái đấy rất quan trọng, khả năng kết nối rất quan trọng. Giống như chị Thùy Minh ấy, công việc của chị hay của em đều là những người đi kết nối, đúng không? Thì mình phải cần có thời gian là kết nối với họ để họ tạo ra một cái sự tin tưởng với mình. Nếu họ không có sự tin tưởng với mình thì luôn luôn sự xuất hiện của mình khiến họ cảm thấy bất an, và họ không thể nào làm cái thứ mà họ đang làm được. Vì ảnh báo chí nó khác với các thể loại khác, nó là những cái thứ mà nó diễn ra nó rất tự nhiên, chứ không phải là chị chụp thời trang, chị chụp tại chị bảo ok thôi em ơi diễn lại anh chụp. Không có, cái này nó hoàn toàn là một cách rất là tự nhiên, và mình phải biết nắm bắt cái khoảnh khắc đấy. Và trước khi cái câu chuyện tiếp theo là mình chụp, thì mình trước đấy cái giai đoạn mà trước khi chụp ấy là rất quan trọng. Nhất là mình phải làm cho mình hiểu cái không gian xung quanh là như thế nào, mình kết nối được với những cái người đang diễn ra trong không gian đấy một cách để họ cảm thấy rằng sự xuất hiện của mình ở đấy là không ảnh hưởng gì đến họ cả, và họ có niềm tin với mình. Cái đấy rất quan trọng. Có bao giờ em phải tiết kiệm cái khoảng thời gian trước khi chụp đấy không? Có chứ. Đấy, đúng không? Tại vì là đúng là thực ra nếu mình có thời gian thì cái việc là mình quan sát, mình nghĩ cái đấy rất quan trọng. Nhưng mà sẽ có những cái tình huống đấy, Khánh cũng nói là câu có những lúc mà phải hơi vội vã. Đúng. Thì liệu có một cái kỹ thuật nào đấy mà nó gọi là nó nén cái khoảng thời gian nhẩn nha quan sát đấy? Tất nhiên là mình không thể dùng mãi được. Đúng. Nhưng mà một kiểu thần chú kiểu nén vào, và bằng một cái nhìn thôi mình có thể
Thực ra cái đấy nó là đòi hỏi cái trải nghiệm của mình, không chỉ cái trải nghiệm sống mà là cái trải nghiệm thực tế. Thực ra suy cho cùng ấy, mình cũng là làm nghề hơn 10 năm rồi, mình đã có rất nhiều những cái quãng thời gian mình đi làm rồi, nên mình biết là cái không gian này, bối cảnh này nó thường diễn ra cái gì. Ta có một cái không gian chung, có những cái thói quen chung. Tất nhiên không thể là mình nghĩ là nó sẽ ra giống như mình nghĩ được. Ví dụ như em chụp trận nhớ nhất một cái trận bóng đá bán kết giữa Việt Nam và Indonesia, bán kết ở AFF Cup. Đó là cầu thủ Vũ Minh Tuấn, cậu ấy có ghi một cái bàn thắng ở phút bù giờ gỡ hòa. Và sau khi ghi bàn thì Tuấn chắp tay lạy người cha của mình. Thực ra em hôm đấy trên sân có rất nhiều phóng viên ảnh, nhưng mà em là một trong số rất ít phóng viên chụp được cái khoảnh khắc mà Tuấn chắp tay lạy bố. Thực ra lúc đấy là cực kỳ là nhanh và vồn vã. Nhưng mà thực ra nó nhiều như đồng nghiệp có hỏi tại sao là bao nhiêu phóng viên ảnh đấy mà Duy Mạnh chụp được. Thì em có kể một cái câu chuyện về Tuấn. Thực ra em biết Tuấn. Vì trước đấy em nhớ là một cái sự kiện khác diễn ra ở Quảng Ninh, một trận bóng đá giữa Quảng Ninh và Hoàng Anh Gia Lai. Em vẫn nhớ hồi đấy là trận lũ lịch sử ở Quảng Ninh. Tuấn ghi bàn và nó cũng chắp tay lạy để tri ân những người đồng bào đã tử nạn vì cái trận lũ đó. Nên là khi Tuấn ghi bàn xong á, thì em có một cái cảm quan là Tuấn sẽ làm cái gì đấy, vì trước đấy 1-2 ngày là cha của Tuấn qua đời. Tuấn nó sống rất tình cảm. Thì khi mà Tuấn ghi bàn xong ấy, là Tuấn chắp tay lạy cha, cái môn cực kỳ nhanh. Thì trong bất giác em chuẩn bị một cái thiết bị mà trong một cái tiêu cự vừa phải, em lẻn qua những cái người bảo vệ, em chụp. Sau khi em chụp bức ảnh ấy xong em đóng máy, em không chụp nữa. Vì em nghĩ đây là cái thứ đắt giá nhất của trận đấu này. Thì đôi khi mình cảm thấy mình được thực sự là mình cảm thấy mà thỏa mãn với cái moment đó. Nhưng mà em nói rồi, tức là kể cả là mình vồn vã, nhưng cái sự vồn vã đấy nó trong cái sự tính toán của mình và trong cái kinh nghiệm của mình, chứ không thể là chị không biết một cái gì cả. Em hay nói các bạn phóng viên trẻ, các em muốn ra một cái sự kiện lớn thì các em phải làm quen những sự kiện nhỏ. Có thể là sự kiện nhỏ đấy diễn ra cùng không gian đó, nhưng các em phải làm quen với nó, chứ không thể các em bơi ra ngay một cái sự kiện lớn được. Em rất dễ là bị choáng ngợp, vì em nói rồi ấy, anh báo chí mà, sự kiện nó là thứ không lặp lại, nó diễn ra cực kỳ nhanh, những cái môn diễn ra cực kỳ nhanh và bạn không có thể thời gian làm lại nữa. Và có rất nhiều người cùng với bạn đang làm cái công việc đó, bạn phải cạnh tranh với tất cả những người khác nữa, một vị trí khoảnh khắc. Cái điều này thì mình nhận thấy, thực ra là thì mình với Khánh là đồng hương, bạn trên Facebook, như là gặp nhau ngoài cũng buôn chuyện rất là rôm rả, nhưng mà hôm nay lần đầu tiên phỏng vấn. Thì không biết là hy vọng khán giả có một chút cảm nhận là Khánh rất là highlight những cái gì mà nó mang lại cảm xúc, đúng không? Cái cảm xúc là cái mà rất là mạnh. Đấy, thì mình không biết là trong một cái tình huống mà nó có nhiều cái sự xúc động đến thế, bạn làm thế nào để đặt được cái sự... Thực ra thì mình cũng là người rất là dễ xúc động, và thỉnh thoảng cái sự xúc động nó trở thành một sự không chuyên nghiệp, đúng không? Tại vì mình lôi nó vào và nó như một cái vật cản. Đấy, thì đấy, một cái việc mà một cái nghề phản ứng nhanh, bắt mọi thứ thật nhanh, cạnh tranh cả với những người ở ngay sát bên mình, nhưng lại là rất là nhiều cảm xúc và tin vào cái cảm xúc đấy chứ, đúng không? Thì mình không biết là bạn sắp xếp hai cái thứ này như thế nào, nó có nhất thiết là nó bị chồng lên nhau không? Thực ra ấy, em nghĩ là thế này. Thực ra một bức ảnh ấy, đặc biệt ảnh báo chí, thì cái quan trọng nhất là bạn kể câu chuyện gì. Em không nghĩ ảnh báo chí nó tất cả các thể loại nhiếp ảnh khác. Tóm lại, bức ảnh bạn chụp xong, bạn kể cái câu chuyện gì cho người xem, cái đấy là điều quan trọng nhất. Nếu bức ảnh mà bạn chụp xong người ta xem không hiểu gì ấy, thì đấy là bức ảnh thất bại. Và luôn ở trong đầu em luôn nghĩ là mình sẽ phải chụp một cái câu chuyện gì, thông tin gì. Thì đối với cái câu hỏi của chị ấy, cũng rất nhiều người từng hỏi em là anh có bao giờ khóc chưa khi chụp, khi tác nghiệp chưa. Vì rất nhiều người khi xem những bức ảnh của em họ cũng rơi nước mắt. Thì em có nói là nếu mà cái thời điểm đó mình khóc thì mình sẽ không bao giờ chụp được những bức ảnh như vậy. Những lúc mà như vậy là mình phải thực sự lạnh lùng thì đúng nghĩa đen của nó đấy. Vì nếu mà chị đặt cảm xúc mình trong đó thì chị sẽ bị mất sự tập trung. Còn đơn giản là cái nước mắt của chị nhòe hẳn cả ống kính. Em đã từng gặp, tức là hồi một thời gian đầu mới làm cái nhiều năm rồi, mình cũng đã từng khóc khi mình tác nghiệp, thực sự có. Nhưng mà sau này thì mình phải rèn luyện cái chuyện đó. Nên là mình luôn
trong một sự kiện mình phải là người lạnh lùng nhất. Còn sau khi mọi thứ kết thúc rồi, không, em thì không khóc cái kiểu sướt mướt như vậy, rất lâu rồi mình chưa khóc. Nhưng mà sau khi mà ví dụ tối qua chị bảo em là mày in cho chị 10 bức ảnh để chị gửi tặng độc giả của Vietcetera, thì lúc em bắt đầu em ngồi lục lại tất cả những kho tư liệu của em. Có những cái khoảnh khắc mình nhìn lại, tự nhiên mình được sống lại với khoảnh khắc đấy. Tất nhiên mình không khóc, nhưng mà vấn đề là mình có sự rung động nhất định. Mình có những cái bức ảnh mà nó rất là khóc cũng không sao. Không, thực ra em nói với rồi ấy, nếu mình khóc được mình lên khóc, chứ đừng có ghim nén cảm xúc mới lại cười lên cười, khóc lên khóc. Thực ra sợ nhất là mình cố mình ghim lại chả là vấn đề gì cả. Vì đôi khi chúng ta hay bị sợ người khác đánh giá là mình khóc là mình yếu đuối, đó không phải. Mình khóc được thì tốt, thực sự là tốt. Chẳng qua mình không khóc được là vì mình chưa đến cái ngưỡng đấy thôi. Tại nhiều năm đi làm nghề nó cũng tạo ra mình một cái sự lạnh lùng nhất định khi mình tác nghiệp với những sự kiện như vậy. Bây giờ nói lộ ra là chị in ra để tặng. Thì thực ra thì mình thấy cái việc mà nhìn lại những cái khoảnh khắc mà Khánh đã, tức là chính bản thân Khánh, thực ra là tức là nhìn lại bản thân thì mình cũng xem những cái post của Khánh thì nó rất là nhiều, đúng không? Nên là chọn lại chắc là khó, đúng không? Thường thì cái tiêu chí nhá, đây bây giờ mình có một cái sập ở đây, mình bảo 10 nhưng Khánh bảo em nhìn hẳn 20 hay cái gì đấy, phải không? Thì cái tiêu chí theo Khánh á, coi như cái chứ là mình chưa nhìn thấy những cái bức ảnh này. Khánh thử đoán xem là cái điều gì khiến mình có những cái bức ảnh này ở đây. Nó có một cái gì đó, nó có một cái mẫu số chung, nó có một cái ngưỡng của sự xúc động, nó có một cái sự độc đáo nào trong những cái câu chuyện. Tất cả những bức ảnh mà em in trong buổi này đều có câu chuyện của nó. Vì đối với em ấy, khi mà em cũng cân nhắc mình in bức ảnh nào, thực ra nếu mà in bức ảnh buồn quá thì người ta xem người ta sẽ bị lụy. Nhưng mà thực ra em nghĩ rồi, thực ra cái chuyện mà vui hay buồn ấy, đó là cái tâm thế của mình khi đón nhận cái sự việc đó. Kể cả một sự việc có vui chăng nữa, nếu mà anh không tiếp cận ở một góc độ tích cực thì nó vẫn là tiêu cực và ngược lại. Thì những bức ảnh này đều có một cái câu chuyện của nó, và nó đều có một cái sự nói nhân văn hơi quá, nhưng nó đều có một cái thông điệp để hướng chúng ta nghĩ đến những cái thứ tích cực hơn, nhân văn hơn và sống tốt hơn. Vì Have a Sip thì mình biết là có nhiều bạn nghe, kể cả Khánh đến đây cũng nghĩ rằng là chỉ thu âm thôi, cho nên thì mình cảm thấy là nó không công bằng nếu mà mình chỉ mang những cái bức ảnh này ra để cho mọi người xem. Đấy là cái này thì mình chưa hỏi Khánh trước, nhưng mình sẽ đi nhưng mà mình không dơ cái bức ảnh này ra cho mọi người xem. Và phần thưởng nó chỉ dành cho khán giả may mắn là thì mình có nhờ Khánh là sẽ tặng cái bộ ảnh này cho một bạn khán giả. Như nào thì đến cuối mình nghĩ cách sau. Đấy, nhưng bây giờ chỉ có mình và Khánh biết là đây là bức ảnh trông như thế nào. Bây giờ mình sẽ mô tả, coi như mình chưa biết gì cả câu chuyện này. Mình sẽ nhờ Khánh mô tả. Thì mình đang nhìn một cái bức ảnh mà cái màu chủ đạo sẽ là màu đen, và thành ra mình đoán là đây là ở một cái mỏ than. Cái nhân vật ở trong bức ảnh là một người thợ mỏ. Cái mắt thì ngước lên, và nó có một cái sự đối lập tương phản kinh khủng trong bức ảnh này. Trên mũ nó có một cái đèn, một cái ánh mắt nó nhìn thẳng vào cái phía đó. Thì rất là khó để diễn tả một bức ảnh, đúng không? Chính ra nó tại vì cảm xúc là thứ mình không có thể dịch ra được, hoặc là mình phải viết rất là nhiều. Câu chuyện này như nào hả? Đây là một thực ra cái bạn này, bạn rất trẻ đấy. Bạn ấy không 19 tuổi, rất trẻ. Thì bạn ấy đây là một công nhân, bạn ấy vừa làm tan ca xong thì từ lòng đất chui lên. Thực ra thì hôm đó em cũng đi cùng với bạn ấy. Tất nhiên không gặp bạn ở dưới kia, nhưng mà mình cũng đã từng chui xuống cái lòng đất đấy, một độ sâu cũng gọi là độ sâu nhất có thể để một con người chui vào được. Thực ra lúc đấy là trước đấy thì em có bình thường ấy, phóng viên đến ấy thì họ sắp xếp một cái chỗ mà nó cũng vừa phải thôi, những khai trường mà đã khai thác rồi ở sâu dưới lòng đất một mức độ nhất định thôi. Nhưng mà em cũng muốn nói là bây giờ mình muốn khai thác những cảnh trần trụi nhất ở những cái nơi mà vất vả nhất,
Thì bắt đầu người ta dẫn em xuống cái nơi mà sâu nhất. Bây giờ em không nhớ rõ là cái sâu bao nhiêu, nhưng mà sâu đến mức độ mà những cái nơi mà mới khai thác ấy, là em phải bò đi qua những cái địa điểm đấy. Ở trên đầu là những cái lưới mắt cáo nó rất là mỏng rồi, tại vì họ chưa dựng lên những cái cột trụ. Lúc đấy là những cái nơi mà gần như là mới khai thác. Mình bò đúng nghĩa đen luôn, để mình xuống đó. Thì lúc đấy thực ra công việc của em rất hay, nhưng người nhìn vào em, công việc của em nó rất là vất vả, nhưng mà em thấy là em cực kỳ thích công việc của em. Vì sao? Vì mình được đến những cái nơi mà không phải ai người bình thường nào cũng đến được. Rồi thì mình nghe được mơ ước không? Thì mình thực ra em biết chị là một người rất là thích trở thành một phóng viên, được tiếp cận những sự kiện nóng như vậy. Chị từng nói với em rồi một lần rồi. Nhưng mà mình tất nhiên là mình cũng có sự may mắn khi mình được làm nó. Thì cái đối với em ấy, thực ra thì đôi khi những cái nơi mình vào ấy, là những người khác chui ra mình chui vào. Bão lũ, thiên tai, cháy nổ, những thứ mà người ta đi ra chạy ra sợ hãi thì mình nhảy vào. Và chính ra những lúc đấy là những lúc mà mình giàu cảm xúc nhất, mình giàu năng lượng nhất. Lúc đấy thực sự em rất là sướng dùng cái đen ấy, là mình được sống trong một cái sự kiện. Thật ra em nghĩ đó là có thể gọi là một cái lý tưởng nghề nghiệp. Cái lý tưởng ở đây không phải là mình hiểu theo nghĩa theo dạng là chính trị hóa đâu. Lý tưởng đơn giản đối với em chỉ là mình thích, khi bạn thích một công việc nào đấy mà bạn muốn làm hết mình với nó, thì nó chính là lý tưởng. Và em tin chắc rằng nếu mà ai có lý tưởng, kể cả một công việc, bất kỳ một công việc nào có lý tưởng với nó, thì bạn cũng sẽ thành công ở một mức độ nhất định. Dụ chị Thùy Minh đúng không? Chị có lý tưởng với công việc của chị. Chị là người đi dẫn dắt, kết nối giữa khách mời với những cái người xung quanh, những cái người mà độc giả của chị. Chị có lý tưởng chứ, chị có đam mê với nó chứ, đúng không? Giống như em vậy. Lý tưởng của em giống chị cũng là sự kết nối. Mình kết nối những bức ảnh, những câu chuyện với những người khác. Những người mà họ xem bức ảnh đó, họ có cái sự rung động, có những sự rung cảm. Nhưng có khác thì chị nổi tiếng hơn, chị xuất hiện trên truyền hình. Em là đằng sau chiếc máy ảnh, người ta chả biết mặt mũi em như nào. Nhưng đúng là thì mình cũng chưa bao giờ. Nhưng mà có rõ ràng nhé, chúng ta có một cái đặc điểm chung. Cái khoảnh khắc của người bình thường mình tạo như thế. Cái đời sống, cái đấy. Thì ví dụ một cái bạn như thế này, bạn cũng có thể là bất kỳ ai, đúng không? Chính xác. Và mình nhìn thấy, mình không nhìn thấy một câu chuyện, mà thực ra mình nhìn rất thấy nhiều câu chuyện. Rất nhiều câu chuyện. Mình nhìn thấy cả một đời sống. Mình nhìn thấy cái khả năng khái quát lại và làm cho nó cô đọng lại thì Khánh làm ở đây. Nhưng mà thì mình nhận ra được cái điều này. Nhận ra là khi mình đang xem này thì không phải là vì bạn Nguyễn Văn A này bao nhiêu tuổi, quê quán ở đâu. Có thể mình còn cũng không thể biết được là đây là cái nơi sâu nhất mà con người ta, cái ngưỡng chịu của con người ta. Nhưng mà mình biết là nó mang lại một cái xúc cảm, và nó đang có một cái câu chuyện ở đây. Thật ra em khi em nhận ra một điều ấy, là tất cả những bức ảnh mà lan tỏa nhiều nhất của em, những bức ảnh mà được chia sẻ, được like nhiều nhất trên mạng xã hội, thì là những bức ảnh rất là đơn giản, những bức ảnh về gia đình, những bức ảnh rất là cảm xúc, rất đơn giản. Đôi khi chúng ta hay nghĩ là nhiếp ảnh là cái gì đó tao to bối lớn, những cái gì đó nó hùng vĩ, nhưng thực ra thì nó đơn giản lắm. Nó chỉ đơn giản là khi bạn nhìn bức ảnh, bạn nghĩ đến mình, cũng như chị ăn một món ăn ấy, chị nghĩ đến cái ký ức của mình, thì đấy là bức ăn nó sẽ trên mức ngon, nó là cảm xúc. Em nhớ một bức ảnh em nhớ là chụp một bạn chiến sĩ công an tên là Đậu Thị Huyền Trâm. Hồi đó là bạn ấy câu chuyện của bạn là bạn ấy bị ung thư giai đoạn cuối. Bạn từ chối điều trị xạ trị để bạn giữ cái đứa con trong bụng. Tức là để đứa con trong bụng ra đời an toàn. Đồng nghĩa việc cái bạn không xạ trị thì cái sự sống của bạn ấy nó sẽ rất là ngắn ngủi. Thì lúc đấy thì em có chụp cái khoảnh khắc mà bạn ấy đang dựa vào mẹ và hai mẹ con khóc. Thì đấy là khoảnh khắc cuối cùng của bạn ấy. Thì hôm sau em quay lại thì bác sĩ cái bệnh viện ấy có nói với em là Trâm nó về quê rồi, tức là thôi không điều trị nữa. Thì sau đấy thì chiều hôm đấy em nghe tin là Trâm qua đời. Thì em có đưa cái câu chuyện của Trâm, đưa bức ảnh đó lên trên Facebook của em. Và em không hình dung nổi cái sự tương tác nó kinh khủng như vậy. Hàng chục nghìn người like, mà có một cái rất là đặc biệt là rất nhiều người nhắn tin cho em là họ nói là
vì họ cũng giống như câu chuyện của bạn đấy. Tất nhiên không, bạn có thể những người không bị bệnh lý như vậy, nhưng mà có những người đang muốn bỏ cái thai trong bụng. Sau khi cái bức ảnh đó được lan tỏa thì họ cảm nhận rằng mình đang phải có trách nhiệm hơn với cái mầm sống của mình. Rất nhiều người nhắn cho em mà em thực sự xúc động với những câu chuyện cực kỳ xúc động. Thì mình nghĩ rằng có thể chị xem một bức ảnh ở đây, một cái khoảnh khắc ở đây, nhưng mà nó có thể là câu chuyện của nhiều người. Và thực ra những thứ mà càng gần gũi á thì nó càng có sự lan tỏa. Chúng ta nhìn vào nó, chúng ta nhìn vào chính bản thân mình. Thực ra thì mình muốn tìm cái bức ảnh cũng một cái câu chuyện một người mẹ phải giữ con và phải chọn giữa mình hay là con của mình. Đúng sao? Thì hai người mẹ đều chọn con mình, chọn đứa con. Và Liên là một trường hợp may mắn hơn nhỉ, gọi là. Thực ra nếu thuộc gọi là may mắn thì nó chưa lột tả hết. Thần kỳ, sự kỳ diệu của một cái sức sống nó mãnh liệt vô cùng. Em nói thật là khi em chụp Liên ở viện ca ấy, thời điểm mà bắt đầu là Liên mổ đẻ đứa con trong bụng thì gần như ai cũng nghĩ, ngay cả ông giám đốc bệnh viện mà sản Trung ương ấy, ông ấy là người trực tiếp đỡ đẻ cho Liên. Ông có nói là chắc là không qua khỏi. Và cái ngày mà Liên quay trở lại bệnh viện để đón đứa con ấy, gặp ông ấy, ông nói một câu này thôi: cả đời tôi chưa bao giờ tôi nghĩ là tôi xin lỗi chị trước, nhưng mà tôi không nghĩ chị có thể gặp tôi như thế này. Tôi đang rất sốc. Thực ra bản thân em cũng rất là sốc. Em nhớ là em đã theo câu chuyện của Liên từ đầu. Em có nói với cả chồng của Liên ấy, là khi nào mà em hãy cập nhật tình hình sức khỏe của Liên cho anh, bất kỳ. Thì mình không nói là chuyện kia, nhưng mà em nhớ một buổi sáng rất sáng sớm, chồng Liên gọi cho em. Mình nghĩ linh cảm em cực kỳ xấu luôn, mà thôi khả năng Liên qua đời. Hóa ra nó bảo: anh ơi, vợ em ra viện. Em ngỡ ngàng luôn. Mày bảo: ôi cái gì? Mày nói lại anh nghe nào. Vợ em ra viện. Nó lần thứ 3 em tin, nó nói thật. Thì sau đấy là nó ra viện thật. Tức là một cái sự thần kỳ kinh khủng. Chỉ biểu một người ung thư phổi giai đoạn cuối của cuối rồi mà nó có thể hồi sinh một cái kỳ diệu như vậy. Và đến bây giờ sức khỏe của Liên rất là tốt, vì em mỗi năm em vẫn đến thăm mẹ con ở Hà Nam. Cô bé rất là vui tính và rất là tiêu táo. Và cô ấy cực kỳ có cái, chị gặp Liên chị biết rồi ấy, rất nhiều năng lượng. Và đứa trẻ giờ là rất là bụ bẫm. Nên là đấy, có những cái câu chuyện mà thực sự là khi mình muốn chia sẻ tới bên ngoài ấy, nó rất là tích cực. Tích cực trong một cái thứ mà rất là bi kịch. Vì nhiều người họ nhìn vào câu chuyện này, họ có một cái niềm tin sống hơn, niềm tin hơn. Vì đôi khi chúng ta gặp những vấn đề trong cuộc sống, chúng ta chán trường, chúng ta chán nản, sinh ra căng thẳng, và thậm chí nghĩ đến cái chết. Nhưng mà đôi khi mình chia sẻ những câu chuyện như vậy ấy, để họ nhìn vào. Em nhớ một lần nhá, em cách đây tầm 4-5 năm, lúc em khá là căng thẳng. Lúc em tò mò không biết là những người tâm thần như nào. Thực sự em biết là không biết người tâm thần như nào. Và lúc đấy là một người bạn của mình cũng bị chuyển sang trạng thái tâm thần. Mình rất tò mò, mình không biết là cuộc sống của họ như nào. Em có đến bệnh viện tâm thần Trung ương cơ sở 2 ở Thường Tín. Em vào đấy, em vào một ngày. Anh bác sĩ dẫn nói: mày vào làm gì? Em vào em muốn cảm nhận cuộc sống ở đây như nào. Em đi một nửa ngày, ông bác sĩ đi cùng em bảo: sao anh không thấy mày chụp cái gì cả? Bảo em chưa thấy, em cần cảm nhận. Em đi một vòng bệnh viện tâm thần, từ những cái nơi mà nặng nhất, những nơi mà bệnh nhân điều trị nặng nhất, đến những người mà thanh niên đập đá, đến những người phụ nữ thất tình, có hết trong không gian đó. Mình vào, mình đi, mình vào, mình ngẫm. Trong đây có một bức ảnh em chụp là một người đàn ông bị trói 4 tay 4 chân ở trong cái giường ấy. Thì anh lên được cơn động kinh. Tức là mình nhìn cái người đàn ông ấy, em khựng lại luôn. Đấy, bức ảnh đó em khựng lại, bảo đến ok. Tự nhiên thấy mọi thứ lúc đấy, khi em nhìn người đàn ông đấy, em dừng lại mọi thứ hết. Em chiêm nghiệm mọi thứ xung quanh. Vì thực ra những người mình gặp, những người mà bây giờ đang điều trị, họ đều là những người chồng, người cha, thậm chí là những người chủ doanh nghiệp, thậm chí là những người lính, đủ thành phần xã hội, đủ ngành nghề trong xã hội. Và khi họ không vượt qua được những cái áp lực trong cuộc sống, họ cũng ngã. Nên là đôi khi mình muốn đến đó để mình chia sẻ,
biết đâu một người bạn của mình hoặc một ai đấy xem được cái bộ ảnh đó, họ sẽ có một cái gì đó tích cực hơn. Vì cuộc sống này nó không chỉ là, em nói rồi, cuộc sống này luôn có hai mặt. Vấn đề là mình nhìn là mặt nào của cuộc sống thôi. Nếu mình nhìn mặt tiêu cực thì mình sẽ bị ngã bất kỳ lúc nào. Và ngược lại. Thì mình thấy những cái bức ảnh, cái chủ đề của Khánh thì nó sẽ có chia làm hai. Nếu mà nói sai thì chỉnh. Một là do cái nghề nghiệp mình là phóng viên nên có những cái sự kiện về kinh tế, về xã hội, về chính trị, về bóng đá, thể thao, nó sẽ kéo Khánh và nó quyết định cái chuyện Khánh có mặt ở đấy, đúng không? Một cái trận cầu chắc chắn là Khánh sẽ có mặt này. Nhưng ngược lại có một cái thú vị là Khánh tự có những cái câu hỏi và Khánh đi tìm cái câu trả lời đấy. Đúng. Thì tại sao nó có hai cái chiều này? Tại vì rõ ràng cái nghề này nó đã có sẵn một cái lực kéo. Mình đã có thể, cái điều gì khiến Khánh đôi khi vẫn có những cái câu hỏi riêng và nó vẫn kéo được Khánh đi thêm một hướng nữa? Đấy, câu hỏi chị rất là hay. Thực ra đôi khi em tự hỏi câu hỏi đấy. Tại sao mình phải vất vả như thế, mình lăn lộn như thế? Có lúc em bỏ tiền túi ra, mình đến những cái nơi mà mình làm, mình gặp gỡ họ để mình trả lời. Đôi khi chỉ là một câu hỏi tại sao. Đấy, em đến bệnh viện tâm thần chung 2 lần 2 ngày để mình giải quyết một câu hỏi là tại sao và cái gì đang diễn ra ở đó. Tức là luôn trong đầu mình nghĩ là em nói là mỗi nghề nghiệp sẽ có một cái lý tưởng. Và dần dần những câu chuyện này khi mình chia sẻ nó có một cái sự lan tỏa và lan tỏa tích cực, và có thể là khiến họ có một quyết định đúng đắn hơn. Dần mình hỗ trợ được một cái phần nào đấy, như vậy mình cảm thấy rằng cái công việc mình có ý nghĩa. Công việc mình có ý nghĩa và mình cố gắng mình đi tìm những cái lời giải tại sao. Vì thực ra mình cũng là người cũng có may mắn là mình có thể tiếp cận được những nơi mà có thể trả lời những câu hỏi đấy. Thực ra em nói rồi, tất cả những câu chuyện thì mình muốn hướng đến cái nhân văn nhất, cái thiện, cái tốt, chứ không phải là mình chụp một câu chuyện buồn, mình chụp một cái phút giây sinh tử nó là buồn. Vấn đề là mình nhìn ở cái góc cạnh nào. Ví dụ câu chuyện của Liên, câu chuyện của Trâm nó rất là bi kịch, thì nói chuyện mình nhìn vào tiếp cận theo hướng bi kịch đấy. Nhưng mà nếu mà nhìn sâu rộng ra ấy, thì nó là câu chuyện của tình thương, câu chuyện của tình yêu, đúng không? Nếu mà bạn nhìn theo cái cạnh đó, và em nghĩ cũng khá nhiều người đang nhìn vào cái cạnh đó, nên là những người mà follow mình ấy, thì họ sẽ cảm nhận được cái câu chuyện đấy trong những bức ảnh của mình chia sẻ. Thực ra mình không có tham vọng là mình muốn chia sẻ cho một cái số quá đông đâu. Đôi khi mình không cần quá nhiều sự ồn ào, mình không cần quá nhiều like hay là follow đâu, không quan trọng chuyện đấy đâu. Quan trọng là đôi khi mình chỉ cần giúp một người. Có thể một ngày ở đấy ai xem bức ảnh đấy, họ rất nhiều người nhắn tin cho em sau khi nhìn bức ảnh của Trâm là ôi mình rất là vui, mình qua câu chuyện đó có những đứa trẻ được ra đời. Vì em đã từng đi chụp những cái câu chuyện nạo phá thai, câu chuyện mà những tổ chức mà đi chôn những cái, tức là mình thấy là cuộc đời có thể nếu mà họ có một suy nghĩ, tất nhiên để ra một quyết định đấy rất là khó khăn khi mình bỏ một cái sự sống của mình ở trong đấy như vậy. Nhưng mà nếu biết đâu ấy, nếu mà mình có quãng thời gian để mình suy nghĩ hơn, có thể là cái câu chuyện nó sẽ thêm một chiều hướng khác. Em cũng rất muốn đấy, em từng chia sẻ với chị ấy, là mình làm một cái câu chuyện về những câu chuyện những đứa trẻ mà không may được ra đời như vậy. Thế trong những sự kiện khác, những cái việc mà đấy Khánh có 2 cái ngạch đường đi và có những cái câu chuyện Khánh tò mò và đi theo. Thế còn trong những cái sự kiện mà nó rất là lớn như là một cái trận bóng này, hay là một cái nguyên thủ quốc gia nào sang này, hay là kể cả cái sự kiện gần nhất là khi mà đến Huế, khi mà đám tang của thầy Thích Nhất Hạnh chẳng hạn. Có bao giờ nhá, trong tất cả những cái sự kiện lớn như vậy, có bao giờ mà Khánh bị nói bình dân là kiểu bị cóng không? Có bao giờ ví dụ nhá, thì mình hay được hỏi cái câu hỏi là phỏng vấn nhưng thỉnh thoảng gặp một ngôi sao nào đấy ấy, cóng không? Có bị run không? Có bị kiểu đấy, thì mình cũng hiểu là tại vì thì mình cũng là người thỉnh thoảng có được xuất hiện ở các cái sự kiện, thì có những cái thứ nó choáng ngợp thực sự. Thì sao? Những thời gian đầu đi làm thì em thực sự là khi mình
bước ra một cái sự kiện lớn là mình bị ngợp. Có nhớ cái sự kiện đầu tiên không? Thường là em chưa có bị một trường hợp nào quá bị choáng ngợp như vậy. Thực ra đối với em ấy, em nói với cả nhiều bạn phóng viên trẻ hơn là em muốn ra một sự kiện lớn thì em phải hãy bắt đầu làm quen những sự kiện nhỏ đi, đúng không? Ví dụ là cùng cái phủ chủ tịch đấy đón một nguyên thủ quốc gia cỡ đấy thì em cứ đến đấy trước đi gặp có thể chủ tịch nước mình gặp một nguyên thủ nhỏ hơn, ít người quan tâm, mình đã biết mình không gian được như thế nào, tác nghiệp như thế nào. Thì em chưa bị cảm giác bị choáng ngợp, kiểu sững sờ không biết làm cái gì. Thì thực ra là em là luôn luôn là khi bước đầu những sự kiện như vậy là mình đã có sự thời gian mình chuẩn bị, mặt tâm lý, đúng không? Thời gian, không gian, thiết bị là mình đã chuẩn bị từ đầu rồi. Nhưng mà mình không thể là dám chắc là tất cả những khoảnh khắc đấy mình nắm được hết. Cái đấy là cũng rất là khó. Nhưng cơ bản là em nói rồi, luôn luôn mình có sự chuẩn bị về mặt tinh thần, cái đấy quan trọng nhất. Mình phải cực sự bình tĩnh, tập trung, đặc biệt là sự tập trung. Vì lúc đấy chỉ cần sao nhãng một chút xíu thôi ấy, là có thể khoảnh khắc nó bay mất. Vì nó là cái câu chuyện là chị đang gặp một nguyên thủ, ví dụ là Donald Trump, Obama, Kim Jong Un, những người mà có cái tầm ảnh hưởng rất lớn đến. Mình làm sao mình bắt ôi anh ơi anh vẫy tay chào lại cho em chụp gì có, đúng không? Có những lúc mà em ví dụ là hình ảnh rất đơn giản, ví dụ là ông Trump, ông Obama, ông đến sân bay Nội Bài chẳng hạn, thì cái hình ảnh quan trọng nhất là ông xuống vẫy tay. Ai biết ông vẫy tay lúc nào? Lúc đấy là phải gần như nhìn qua cái viewfinder của cái máy ảnh mà hàng mấy chục phút, vì ông đến vẫy tay xong chào rồi xuống hết, mọi thứ kết thúc. Nhưng mà chính vì những cái thứ khắc nghiệt như vậy nên nó rèn luyện mình cái sự tập trung và sự bình tĩnh. Thật ra em không phải bản thân em là một người bình tĩnh đâu. Xuất phát điểm mình là một người đôi khi mình cũng hơi bột chột, mình không có sự kiên nhẫn. Hồi xưa là như vậy. Nhưng mà tính công việc này nó cho mình những cái trải nghiệm và mình bắt buộc phải như thế. Chứ nếu mà mình không như thế mình không thể nào làm công việc này đâu. Mình không kiên nhẫn, mình không tập trung, mình không bình tĩnh thì tốt nhất là hãy chọn công việc khác. Chứ không thể nào mà làm công việc phóng viên ảnh mà mình không có những cái trạng thái tâm lý như vậy. Vì thực ra nếu mà bạn xác định là bạn là một phóng viên ảnh mà bạn được tác nghiệp rất nhiều những thứ quan trọng, thực ra bạn phải tự cạnh tranh với ngay cả những người đồng nghiệp cùng cơ quan, không phải là tự nhiên bạn được chọn đâu. Vì thực ra những sự kiện như vậy là rất là khó để bạn được lựa chọn, nên là bạn phải tạo ra một cái niềm tin cho tòa soạn. Thực ra cái niềm tin này em nghĩ không chỉ trong công việc của mình, của em đâu, tất cả một công việc nào trong xã hội này bạn phải làm thực sự tốt ở những sự kiện nhỏ. Từ công việc nào cũng vậy, không chỉ là làm báo, đúng không? Nhưng mình làm tốt những thứ để tạo cho cái niềm tin cho những người cấp trên của mình, là khi họ ra cho mình họ cảm giác an tâm. Cái đấy là cảm giác khó tạo ra nhất và cũng dễ mất đi nhất. Nên nó là phải một hành trình rất là dài, mình bền bỉ với nó. Chị Thùy Minh ngày đầu mà chị mà đi phỏng vấn 1-2 ngôi sao đầu tiên mà bị phốt chẳng hạn, bị vấn đề vì đó, những người khác họ sẽ cảm thấy là đặt một câu hỏi liệu có nên giao cho Thùy Minh làm cái này không. Tất nhiên bây giờ không phải câu chuyện bây giờ mà cái chuyện của Thùy Minh cái đây 10 năm chẳng hạn, thì bây giờ thì không nói rồi. Nhưng mà những ngày đầu á, đặc biệt những ngày đầu mình càng phải nỗ lực hơn, càng cố gắng hơn để chứng tỏ mình, cái chứng tỏ bản thân mình là quan trọng nhất, khó nhất. Và sau đấy là duy trì nó như thế nào, luôn phải nhìn phía trước. Khanh có nhớ cái khoảnh khắc thì mình phát hiện ra mình cũng rất là hay hỏi cái câu hỏi này, có thể vì mình luôn tò mò vào cái khoảnh khắc một ai đấy biết rằng đây là nghề của tôi, đây là thứ tôi có thể làm nó suốt đời. Cái khoảnh khắc đấy của Khánh diễn ra vào lúc nào? Tại vì rõ ràng là dân, tí nữa thì thành dân nhiều chữ nhá, đúng không? Tí nữa thì là thành người. Thật ra thì cái ngã rẽ của em về cái công việc này nó cũng em không phải là người đi làm báo sớm so với bạn bè đồng trang lứa. Nhưng các bạn mà cùng lớp với em, các bạn ấy đã viết báo từ hồi sinh viên rồi, chứ em không. Hồi đó là em bị giao làm hội sinh viên. Hồi đấy là em cứ tham gia cái chương trình, em có làm một tờ báo ở trường, em kết nối. Nhưng có một cái là chính trong quãng thời gian sinh viên đấy mình làm công việc như vậy, mình tự nhiên mình sinh ra khả năng kết nối với ông bảo vệ, kết nối thằng chụp xe, kết nối với chị lao công, để làm gì, để ví dụ xe bạn mình mất vé xe mình phải xin xe cho nó chẳng hạn, và mình học thêm giờ mình phải xin được cái mic cho mình. Thì từ dần như vậy mình tạo ra một sự kết nối. Chứ em chưa làm nghề không sớm. Sau khi đến năm thứ 4 đại học thực tập thì đến một ngày đẹp trời là
và bắt đầu đi thực tập tòa soạn báo. Phần lớn mọi người sẽ chọn tòa soạn vừa vừa thôi để đảm bảo là bài mình dễ đăng với cả đủ nhuận bút. Thì em quên mất là mình chưa đăng ký cái báo nào cả. Thì thằng bạn em đăng ký báo Tuổi Trẻ, và báo Tuổi Trẻ là rất là khó nhất, vì đăng bài báo Tuổi Trẻ khó lắm. Thế nên là em cũng bảo thôi mày đăng ký luôn cho tao. Mà tình cờ thời điểm đấy là cái sự kiện rùa Hồ Gươm nổi. Rùa Hồ Gươm đấy là trong có bức ảnh mà cụ rùa. Đấy chính là bức ảnh đầu tiên mà gần như là đầu tiên mà mình xuất hiện, người ta biết đến mình. Tất nhiên là cũng không phải là bức ảnh gì quá đặc biệt, nhưng mà bức ảnh này là bức ảnh rất là hy hữu, hiếm hoi. Là hồi đấy là cụ rùa, cụ ấy khi mà sức khỏe giờ có vấn đề rồi là bắt đầu trồi lên mặt nước và bò cái cánh tay mà lên cái thành của Hồ Gươm ấy. Thì hôm đấy là em có chụp được bức ảnh này. Lâu lắm rồi, bức ảnh này chắc bức ảnh cái đây khoảng 10 mấy năm này, rất lâu rồi. Nhưng mà sau đấy là sau quãng thời gian 1 tháng thực tập ở đấy, tự nhiên mình nghĩ là mình có thể theo đuổi được nó. Sau đấy em xin thực tập và làm việc ở Tuổi Trẻ. Tất nhiên là có thời gian đầu thì là cộng tác viên thôi, rất là dài. Sau đấy nhưng mà em có một cái ấy, là em rất là kiên định, và em đã vạch ra một cái con đường rất là riêng cho mình. Mình đã xác định làm cái gì ấy, mình phải làm tới cùng và bằng hết khả năng của mình, chứ không phải hơn. Hồi đó là rất nhiều bạn bè em lựa chọn những con đường nó dễ dàng hơn để có thể họ có thu nhập tốt hơn, nhưng mà em lựa chọn cái cách khó hơn. Là hồi đấy em thực tập thì hồi đấy thời gian đó em ít ở Hà Nội lắm. Em đi tác nghiệp ở các vùng sâu vùng xa, hầm lò, chui hầm lò, rất nhiều câu chuyện. Nhưng mà chính ra những cái quãng thời gian đó là giai đoạn rất hạnh phúc của mình. Mình được sống với nghề. Vì ra chỉ biết là mình như trang giấy trắng, mình ra trường mà mình được bươn trải ra những cái nơi như vậy, mình được gặp những người như vậy. Và tất nhiên mình cũng may mắn. Sau đấy là em làm được Tuổi Trẻ tầm 1 năm rưỡi, là bắt đầu em có giải báo chí quốc gia 3 năm liên tiếp. Tất nhiên mình không phải khoe khoang đâu, nhưng mà đối với em nó chỉ là một kỷ niệm thôi. Trong đấy có một cái đợt cháy cây xăng Trần Hưng Đạo, cũng có một cái ảnh một cái xăng Trần Hưng Đạo đây này, năm 2015 thì phải 2015. Thì hồi đó là vụ cháy mà thực ra vụ cháy này người ta coi là vụ cháy mà nguy hiểm mà lớn nhất thời Bình. Em nhớ hôm đấy là ông giám đốc phòng cháy cháy cũng nói vì làm sao, vì một cái bồn xăng ở dưới ngầm nó bị bén lửa trên một cái xe bồn xăng chở xăng ấy. Tức là ngọn lửa nó hoàn toàn, nếu mà kích hoạt được với nhau từ cái xe xăng bị cháy với cái bồn xăng dưới ngầm đất ấy, thì nó nổ tung xung quanh. Hồi đấy thì em nhớ buổi chiều là soạn hỏi mình, tôi cứ đi bình thường thôi, mình không biết sợ, mình đi chất liệu hay quá, cái không gian hay quá, nhưng mình không nghĩ lúc đấy là mình có thể chết bất kỳ lúc nào. Vì khi nếu mà nó kinh nổ thì thôi, coi như là mình là xong. Nhưng mà lúc đấy là mình cảm thấy là cái nhiệm vụ của một người phóng viên là những ở chỗ như thế này. Khi người ta chui ra, nói cho chị rồi, khi người ta chui ra thì mình chui vào. Vì cái phận trách của mình ấy là mình đưa thông tin cho độc giả, và đặc biệt là phóng viên ảnh thì nó đặc thù hơn là anh phải có mặt ở hiện trường, anh phải có mặt ở cái sự kiện đó để anh ghi lại những hình ảnh mà xác thực nhất, khách quan nhất. Thì đó, cái vụ cháy cây xăng kéo dài đấy, thì sau cái đợt đó thì tự nhiên em cảm thấy rằng mình có thể mình theo đuổi nó lâu hơn. Thì dần dần là mình đặt ra những kế hoạch 5 năm cho mình. Thì bây giờ em làm nghề này được khoảng 12 năm. Thực ra thì nhiều người có hỏi tại sao mình làm một công việc mãi không chán. Sao mà chán được? Không mà chán được, vì nhiều người sẽ nhìn vào và họ tự nhìn lại mình. Tại sao chúng ta chán công việc? Vì chúng ta không biết làm mới mình, không biết đặt ra cho mình những mục tiêu tiếp theo là gì. Nếu mình cứ làm công việc mãi mà không có một cái định hướng, không có một cái kế hoạch, không có một cái lý tưởng ấy, em nói lý tưởng, thì mình nhanh chán lắm. Chứ em làm 12 năm em cảm thấy là mình có thể gắn bó lâu nữa. Vì thực ra trong đầu mình luôn luôn có những cái ý tưởng, có những cái kế hoạch cho mình. Vì thực ra bây giờ nhiều người, câu chuyện mình muốn khai thác, mình muốn làm những thứ mà nhân văn tử tế để chia sẻ mọi người, đấy là cái lý tưởng của mình. Và cái lý tưởng đấy em nghĩ sẽ còn lâu nữa. Có thể không phải mình làm thường xuyên, nhưng mà luôn luôn trong đầu mình nghĩ đến điều đó, thì mình sẽ sống với nghề này rất là lâu. Tại vì nhá, khi mà nhắc đến chọn nghề này thì một phần là phải nói rằng là tính cách của Khánh rất là phù hợp với làm nghề này ạ, đúng không? Tức là Khánh là người nói chung là cũng tương đối là không sợ cái gì mấy. Chứ
một người nhát gan không thể để lao vào. Có những cái khoảnh khắc thì mình hiểu là một cái lực kéo khác nó kéo mình vào, nhưng mà bản thân của Khánh cũng là người mà đang chọn đúng cái con đường mà nó giống với tính cách của mình. Thành ra nó mang đến một cái việc là một nghề như thế này. Trước đó thì Khánh nhắc đến việc là nhiếp ảnh thì thực ra ai cũng có thể làm được, không khác với lại hội họa. Nhưng mà cái nào sẽ là cái tiên quyết định phải có để làm nghề phóng viên ảnh, báo chí? Thực ra để theo công việc này em nói rồi, nó hội tụ rất nhiều thứ. Những thứ đấy em thì trong buổi nói chuyện vừa rồi chị em mình đã nói suốt trong buổi chiều ngày hôm nay. Đối với em quan trọng nhất, khó nhất đấy, khó nhất là mình kể cái câu chuyện gì. Khó nhất là cái đấy. Thế giờ nhá, chị hỏi thêm này, có nhất quyết là mình phải đi vào cái chỗ người ta đi ra để có một câu chuyện hay không? Tại vì sẽ có những câu chuyện mình không cần phải đi vào, đúng không? Chính xác. Có chứ. Vấn đề là cái góc nhìn của một phóng viên ảnh nó sẽ khác với những góc nhìn của những người bình thường khác ở trong không gian đấy. Cái vấn đề là chị trong một không gian đấy không phải lúc nào cũng phải người ta chui ra và chui vào, và phần lớn là đều mọi người chúng ta cùng trong một không gian giống nhau. Nhưng là mà bạn tiếp cận cái câu chuyện đấy như thế nào, bạn đang khai thác câu chuyện gì, bạn đang kể câu chuyện gì, thì quan trọng là bạn đang kể câu chuyện gì cho nó. Chị nghĩ là sự nhạy cảm đấy. Nhạy cảm về cái đề tài. Vì thực ra em nghĩ rồi, mỗi con người là một đề tài. Mỗi con người là một đề tài. Vì thế là rất nhiều người bạn hay hỏi em là bức ảnh xấu đẹp như thế nào. Đến một cái ngưỡng nhá. Vì mình phải hiểu nhiếp ảnh sinh ra để làm gì. Nó ghi chép lại những cái thứ đang diễn ra bằng một cái sự thật khách quan. Nên là câu chuyện mà đẹp hơn hay xấu hơn thì nó rất là vô cùng. Em muốn nói với những người bạn như vậy, hỏi các em như vậy là bạn hãy dùng cái thiết bị, máy ảnh hoặc điện thoại để chụp lại những cái thứ diễn ra xung quanh bạn, những con người xung quanh bạn, gia đình bạn, vì nó là ký ức. Cái đấy là vô giá. Có thể bạn trong cái thời điểm này bạn chụp bạn sẽ không cảm nhận được cái giá trị của nó, nhưng mà sau khi cần một độ lùi về thời gian, có thể có con người bạn từng chụp không còn nữa, cái ngôi nhà này không còn nữa, cái ký ức đấy nó không còn nữa, thì bạn mới biết là cái giá trị của cái bức ảnh ngày xưa bạn chụp là gì. Còn câu chuyện chúng ta hơn kém nhau một chút về mặt bố cục, một chút về mặt kỹ thuật, nó không quan trọng. Đối với em nó không quan trọng. Vì thực ra khi mà bạn chụp một cái ngưỡng nhất định rồi, thực ra những cái thứ mà nó về bố cục, những thứ nó chỉ rất đơn giản. Bạn chỉ cần training 1-2 tiếng, 1-2 ngày bạn có thể làm chủ được. Nên câu chuyện quan trọng nhất là bạn chụp cái gì, chứ không phải là bạn chụp như thế nào. Bạn chụp cái gì, bạn lưu trữ cái gì, và bức ảnh này bạn muốn nói nên điều gì. Vì thế em hay nói với các người bạn của em, kể cả những người chụp vui đi ra ngoài đường vậy, khi bạn chụp một nhân vật, có thể bạn hãy hỏi, trò chuyện với họ, biết đâu lại ra một câu chuyện rất là hay. Biết đâu lại cái bà cụ mình ngồi ấy, họ có một cái câu chuyện, một cái story rất là hay. Em gặp rất nhiều rồi. Nên là mình cố gắng mình tạo ra một cái giá trị thặng dư thêm cho bức ảnh đó, thay vì bức ảnh chỉ đẹp ok, nhưng ta nhìn vào ok bức ảnh này xóa phông, bức ảnh này, thực ra những thứ đấy thì dần dần bạn chụp lâu năm bạn thấy nó rất là phù phiếm. Quan trọng là cái ảnh đấy là ai, câu chuyện gì, cái đấy mới là cái giá trị nhất của bức ảnh, chứ không phải là một bức ảnh chỉ là đẹp. Thế chị sẽ tranh cãi một tí đấy. Mình là người chụp bức ảnh nên là mình biết cái câu chuyện đấy. Cái bức ảnh đấy không cần phải chuẩn, nhưng mình có trong tay câu chuyện đấy. Thế nhưng mà khi mà cái bức ảnh đấy nó đến tay người khác thì nó lại phải đòi hỏi một cái gì đấy khiến cho người, tức là giả sử như em không ở đấy, chúng ta không có em ngồi đây, chị chỉ nhìn cái bức ảnh này không thôi, thậm chí chị không biết nhân vật này là ai. Khi mà tất nhiên là khi chị biết cái nhân vật và câu chuyện của người ta thì chị thấy rất là đẹp, đúng không? Lúc đấy bố cũng nó không quan trọng nữa. Nhưng giả sử không có một ông Nguyễn Khánh giải thích cho tôi là đây là câu chuyện gì, thì cái điều gì trong một bức ảnh kể được cái câu chuyện đấy đây? Một bức ảnh mà hoàn hảo á, là một bức ảnh mà khi bạn nhìn mà bạn chả cần phải viết caption. Khi bạn nhìn bức ảnh nó đập luôn vào trong tim bạn. Đối với em đấy là bức ảnh mà giá trị của nó trên mức đẹp. Chứ nếu mà mình chụp bức ảnh mình phải diễn giải ra hàng trang giấy thì nó sẽ ở cái ngưỡng bình thường thôi. Tất nhiên mình vẫn phải diễn giải cho nó, vì ảnh nó phải đi kèm với chú thích. Chú thích nó sẽ làm cho cái giá trị của ảnh nó tôn lên. Nhưng có những khoảnh khắc mình chỉ cần chụp thôi, họ nhìn vào họ rung động, đập thẳng vào trái tim của bạn. Đấy là bức ảnh hoàn hảo.
đối với em. Và đấy là cái thứ mà em đang hướng đến. Nó sẽ cao hơn cái mức level bình thường là đẹp. Đối với em đẹp, cái tiêu chí đẹp của em nó khác với những người khác. Hoặc có thể là em trải qua cái giai đoạn đấy rồi. Đẹp đối với mình là cảm xúc, là người tiếp cận ấy. Mình cũng cảm xúc, nhưng mà cái người tiếp nhận bức ảnh đó họ phải có cái cảm xúc có thể nó mạnh hơn của mình. Là phần lớn những người xem những bức ảnh của em ấy, phần lớn là cảm xúc họ gấp đôi mình, có thể gấp đôi mình. Vì có thể câu chuyện đấy không phải là câu chuyện của mình, nhưng mà có những người xem họ đồng cảm được với cái thân phận đấy, vì họ cũng đang trong hoàn cảnh như vậy, thì cái sự dung cảm họ gấp đôi của mình luôn. Đấy là cái điều mà em luôn luôn em hướng đến đối với cái công việc của em. Và em nghĩ là không chỉ công việc là một phóng viên ảnh đâu, bất kỳ một công việc nào trong xã hội này nó cần mình nên đặt ra những cái giới hạn như vậy. Mình làm một sản phẩm nó đến vượt qua một cái giá trị mà mình có thể đong đếm được. Cái đấy rất khó, không phải lúc nào mình làm được. Nhưng mà mình phải hướng đến những cái thứ thế để mình có cái thứ mà mình đi tiếp, chứ không mình lại dậm chân tại chỗ, mình cứ ăn mày dí vãng mãi cũng không được. Giống như chị ấy, em nghĩ là chị luôn luôn chị gắn bó công việc này nhiều năm nay, chị cũng vẫn muốn làm một cái đề tài gì đấy mà mình cảm thấy sướng, mình cảm thấy là mình thỏa mãn, đúng không? Thực ra thì mọi người mà không làm ngành sáng tạo thì rất là hay hỏi là tại sao người sáng tạo hay là người làm những cái này lại luôn làm việc và luôn nghĩ ra. Một người mà đi làm thì chỉ lo là không có đủ thời gian để làm hết những cái thứ mình có trong đầu. Và cái việc đấy nó lôi mình đi một cách vô thức. Có một cái đề tài nào em luôn trở đi trở lại không? Chị thấy em chụp rất là nhiều ảnh bóng đá đúng không? Cái đấy là nó có linh cảm, có một chút kiểu như sở thích trong đấy. Sở thích thì có, nhưng mà nếu là một đề tài mà mình gọi là mình muốn làm thực sự ấy, bóng đá thực ra thì em nghĩ nó sẽ là câu chuyện thời sự. Nhưng mà cùng là một câu chuyện thời sự đấy, mình khai thác cái story gì trong cái câu chuyện đấy. Em nói câu chuyện của Tuấn chẳng hạn. Thế là không phải là trong một sự kiện bóng đá. Thật ra người ta nhìn chụp bóng đá, ta nghĩ là khoảnh khắc mà hai cầu thủ va vào nhau là hay nhất. Không phải, cái đấy rất dễ. Những cái moment thì rất dễ. Thì chính cả những cái thứ mà đôi khi nó không gắn liền quả bóng á, thì là những thứ khó nhất. Ví dụ như chị có thể là bức ảnh của Tuấn, bức ảnh của các cầu thủ đang tung ông Park Hang-seo sau khi mình vô địch SEA Games, hoặc là đấy, đối với em đôi khi nhưng em có cái nhìn khác của mọi người nhìn vào chụp bóng đá thì những cái khoảnh khắc va chạm trên sân là bắt nhất, nhưng mà đối với em không phải. Đối với em là những cái thứ mà những cái cảm xúc mà không có quả bóng đấy, những thứ bên lề đấy mới là cái khó, và những thứ đấy đôi khi nó dung cảm hơn cả những cái khoảnh khắc trên sân. Và đối với em nó còn khó hơn thật sự, chụp thì khó hơn thật sự. Vì trong sân ấy, nó đôi khi là em nói đùa với mọi người là em đi làm những sự kiện mà thể thao ấy, mà dù em ngồi một chỗ em chụp em sút mấy cân. Thật sự, vì lúc đấy cái đầu mình luôn luôn phải xoay theo cái diễn biến mọi thứ xung quanh, nó nhìn rất căng thẳng, vì cực kỳ tập trung, vì chỉ biết một cái diễn biến trên sân nó rất là nhanh. Mình mà không có một cái sự tập trung thì mình sẽ bị trôi qua những cái khoảnh khắc như vậy. Nên chính vì nó rèn luyện cho mình, rồi là những cái kỹ năng sống cho mình và những cái phẩm chất riêng cho mình. Kể cả ngày hôm nay nhá, khi mà mình nghĩ đến chuyện là mình in những cái bức ảnh này ra là cái câu hỏi trong thường mình là mình vẫn in mình chỉ việc đưa ảnh vào lồng vào trong video là được rồi đúng không? Thành ra nó kéo đến cái việc là Khánh đã làm nghề 12 năm nên là chắc chắn Khánh biết cái cảm xúc của cái thời mà chưa có internet, chưa có số ảnh là phải vào trong phòng chụp bằng máy phim rồi rửa cho nó ra. Cái việc là mọi thứ đều thành số như bây giờ ấy, nó có thay đổi những cái thực chất nghề nghiệp của Khánh không? Cái việc là tất nhiên là Khánh còn nói là cái máy ảnh nó chỉ là phương tiện thôi, nhưng mà cái việc là mọi người xem, rõ ràng mọi người bây giờ, hồi xưa trong album ảnh của gia đình đúng không, mình hay giờ mình xem cầm một cái trên tay, nó có một cái sự hiện diện nó rất là rõ ràng. Bây giờ mạng xã hội mọi người có thể lướt qua, mọi người lướt qua nhau. Thì nó có thay đổi cái cách tiếp cận của Khánh một chút nào không? Thực ra thì cái quãng thời gian mà em bắt đầu vào nghề thì thực sự cái thời điểm đó
quãng những năm 2010 ấy, thì máy ảnh số đã bắt đầu phát triển rồi, đã bắt đầu manh nha phát triển rồi. Máy ảnh phim cũng gần như là cũng mai một hết. Thực ra em nghĩ là chắc chắn là chiếc một máy ảnh số nó sẽ hỗ trợ cho phóng viên ảnh rất rất nhiều, không chỉ trong công việc của phóng viên ảnh đâu, tất cả lĩnh vực nhiếp ảnh khác. Thì nó sẽ giúp cho cái người chụp ấy đỡ mất thời gian hơn, có nhiều cơ hội hơn để mình nắm giữ những khoảnh khắc. Nhưng mà cái đấy không phải là điều quan trọng nhất đâu. Không phải quan trọng nhất. Quan trọng nhất là dù máy phim hay máy số hay là chụp một điện thoại thì nó vẫn có một cái mẫu số chung. Nó vẫn có một cái mẫu số chung. Đó là bạn kể cái gì, cái câu chuyện gì, cái cảm xúc gì. Tất nhiên cái máy ảnh số nó sẽ giúp bạn tối ưu hóa những cái thứ đấy một cách dễ dàng hơn. Máy phim thì nó sẽ có những hạn chế nhất định về mặt cơ học. Nhưng cái mấu chốt quan trọng nhất vẫn là cái story của bạn muốn, cái đầu bài mà bạn muốn triển khai là cái gì. Nhưng mà cái người mà xem bức ảnh cơ, họ có thay đổi không ở trong cái thời số? Là như thì mình nói là hồi xưa phim mình cầm thấy nó, mình cảm được nó. Thế nhưng bây giờ mình xem một cái, thậm chí là người nhiếp ảnh có thể, đây khi mình in ra mình cũng thấy là cái bức ảnh nó to như thế này, cái mắt mình nó lướt được các cái góc. Người ta xem vào trong một cái điện thoại, thậm chí người ta không có thời gian để người ta xem, người ta lướt rất là nhanh như này. Cái đây nó có ảnh hưởng gì đến Khánh không? Em có thấy một cái thực tế thế này nhá, là bây giờ chúng ta đang trong cái thế giới số rồi, kỹ thuật số, mà rất nhiều người thích những cái hình ảnh chất ảnh của máy phim. Đúng rồi, quay trở lại nhỉ? Chúng ta quay trở lại. Chúng ta quay trở lại với những cái thứ hoài cổ. Cái này thì tùy gu mỗi người thôi. Nên là em nói là cái ranh giới giữa cái mới, cái cũ, cái mới, nó trông vậy thôi nhưng nó không quá xa nhau đâu. Đôi khi nó chỉ là cái cảm xúc của mình ở thời điểm đấy là như thế nào. Rồi chị đang ngồi, anh chị đang muốn một mình, chị đang cần phải suy nghĩ, chị đang cần phải hoài niệm. Trong đầu chị ôi tại sao mình, lúc đấy chị lại nghĩ những thứ về xưa cũ, và trong đầu chị những bức ảnh mà nó có những cái hình ảnh như vậy, hơi hướng như vậy thì nó có thể đánh vào cảm xúc chị nhiều hơn. Và em cảm nhận là cái ranh giới giữa bây giờ ấy, giữa cái chuyện ngay cả những cái chiếc máy ảnh số bây giờ nhá, cao cấp nhất bây giờ, ví dụ thì bây giờ họ cũng cài đặt những cái frame màu mà giống máy phim, giống máy phim. Và từ họ hiểu rằng cái ranh giới giữa xưa và cũ nó gần như là không có. Nó chỉ là cái cảm xúc của bạn thời điểm đó là như thế nào. Và cảm xúc của bạn vì ảnh nó là tâm hồn, nó là cảm xúc của bạn. Bạn chụp một bức ảnh là lúc bạn chụp cái tâm hồn của mình ở đó, thời điểm đó. Có thể lúc đấy bạn cần một cái gì đó vintage, cái gì đó hoài niệm thì bạn thích cái màu ảnh như thế này. Nên là em nghĩ là nó không có ranh giới nhiều cái chuyện đó. Và càng ngày cái niệm xưa và mới nó cũng gần nhau. Không chỉ trong những ảnh, nó cả thời trang, cả mọi thứ khác nữa. Đúng rồi. Thế Khánh nghĩ gì về chuyện chỉnh sửa ảnh? Chỉnh sửa ảnh, thực ra thì đối với công việc của bọn em ấy, là cái đấy là rất là hạn chế. Vì ảnh báo chí nó có những nguyên tắc rất là rõ ràng. Nhưng mà làm sao để mình biết được chứ? Thực ra là nếu mà bạn có thể, đối với những người trong nghề, cái biết ở đây nó rất là có thể cảm nhận được. Nhưng đối với những người bình thường thì họ không cảm nhận được. Nhưng em nói rồi, cái nhưng ở đây là gì? Là chính là cái mình nói là đạo đức nghề nghiệp của mình, cái lý tưởng nghề nghiệp của mình có muốn vi phạm nó hay không. Em nhớ một anh phóng viên ảnh writer, bác ấy già rồi, khá là già, chụp mấy chục năm cho writer. Thì bạn này writer hoặc AP nếu không nhầm, thì anh ấy có làm một động tác là cái cột khói chiến tranh ấy, một cái cuộc đánh bom, anh nhân cột khói lên tạo thành những layer khác và tạo ra một bức ảnh nó thêm những chi tiết khác. Ngay sau đấy, sau khi bị phát hiện ra, writer họ đổi việc và xóa toàn bộ kho ảnh dữ liệu của anh ấy trên kho ảnh writer mấy chục năm. Thực ra nó là cái nguyên tắc nghề nghiệp của họ. Anh không được vi phạm, anh biết anh không được vi phạm. Và đối với bọn em ấy, thực ra ở mình thì không có những cái chế tài nặng như vậy. Nhưng mà đối với mỗi người ấy, mình phải tự hà khắc với bản thân mình, tự phải có cái lý tưởng công việc của mình. Vì đôi khi chỉ cần vi phạm một lần thôi là những lần sau là chị sẽ có thể lặp lại. Và những sự lặp lại như vậy nó khiến chị càng ngày càng dễ dãi với nghề nghiệp của mình. Và khi mình dễ dãi với công việc của mình rồi ấy, thì bạn không thể nào bạn phát triển công việc này nữa. Vì bạn nghĩ nó đơn giản, bạn thể tác động bằng cái này cái kia.
Nhưng chỉ cần một lần bạn làm ấy, thì nó sẽ là một cái thứ mà rất là không tốt cho cái công việc đấy. Tự dưng cái ý của Khánh nói thì mình nghĩ đến, quay về cái câu hỏi của việc là nếu có một cái thứ một cái thứ mà nó quyết định cái nghề này thì tự dưng chị nghĩ ra thêm một cái chữ là cái sự thành thật, cái sự thật ấy. Đúng rồi, sự thật. Bởi vì kể cả cảm xúc hay sự nhạy cảm cũng là lúc đấy em rất là thành thật với cái cảm xúc lúc đấy, hay là với cái em nhìn thấy. Cái lúc mà khi nhắc đến sự chỉnh sửa thấy là đúng, có những cái thứ mà mình không bịa được ra, mình không tạo được ra, mình chỉ có thể ở đấy và lấy nó. Có một cái thực tế này nhá, vì em làm công việc này cũng nhiều năm và em cảm nhận một cái điều mà càng ngày nhiếp ảnh hay là tất cả một cái lĩnh vực khác ấy, càng ngày nó càng trần trụi và càng gần với cái cuộc sống. Ví dụ người ta hay nghĩ là ảnh thời trang, ảnh chân dung là nó phải Photoshop, nó phải blend màu, phải như thế này thế kia. Nhưng nếu mà chị gần đây á, em gần đây em có nhìn một bộ, em có xem một bộ ảnh của Brad Pitt thật mà trên tay Angelina Jolie. Anh ấy chụp ở một cái như một công viên quốc gia. Những cái hình ảnh nó không phải là gì hào nhoáng cả, chỉ là một nhiếp ảnh gia và anh ấy ở không gian đấy, và anh ấy lột tả tất cả những tâm trạng của anh ấy một cái trần trụi. Bộ ảnh rất là đánh vào cảm xúc của chúng ta. Bây giờ ngay cả em thì càng ngày em càng đỡ mất thời gian trong cái chuyện chỉnh sửa. Và em ngày xưa bây giờ mình không cần can thiệp quá nhiều vào màu sắc, mình không cần can thiệp quá nhiều vào cái sự thật. Mình can thiệp vào màu sắc là mình đang can thiệp vào sự thật, đúng không? Tất nhiên là mức độ đấy là mức độ cơ bản nhất. Nhưng mà càng ngày mình càng cảm thấy rằng mọi thứ nó nên đúng rồi, là nó nên trần trụi nhất, nó lên là đúng với cái gì bản ngã của nó. Vì thực ra suy cùng càng ngày chúng ta càng cảm thấy là chúng ta cần những thứ mà nó gần gũi hơn, nó thật hơn. Như cái postcard này chẳng hạn. Đúng. Tại sao mà postcard của Vietcetera và bây giờ một rất nhiều nơi đang muốn làm, mà nó càng ngày nó càng thu hút được rất nhiều bạn trẻ và thu hút những người xem, không chỉ là người trẻ. Vì làm sao? Vì nó trần trụi, nó là thật. Ngày xưa là chị làm truyền hình ngày xưa chị biết rồi đấy, chúng ta phải quay phải rất là tròn trịa, rất là phải long lanh, đúng không? Sai không được thế này thế kia. Nhưng mà khi chúng ta xem một sản phẩm như vậy ấy, nó không đúng cái bản chất của cái câu chuyện đó. Có thể ở một giai đoạn nó phù hợp, nhưng càng ngày ấy, những cái thứ như vậy ấy, nó không phù hợp nữa. Và càng ngày người ta muốn tiếp cận những thứ mà gần gũi nhất. Đấy là lý do tại sao mà Vietcetera, cái Hypership của chị có một cái chỗ đứng như vậy. Tại sao mà rất nhiều những cái ngôi sao mà họ rất là kiệm lời, họ không bao giờ muốn chia sẻ ra bên ngoài, thì họ lại xuất hiện trên đây. Vì suy cho cùng ấy, ai cũng muốn một lần được chia sẻ. Và họ cảm thấy rằng khi họ chia sẻ trên Hypership là họ được là chính mình, và họ được giải bày, chứ không phải là họ phải trả lời phỏng vấn báo chí. Báo chí nó vẫn duy cùng, nó vẫn có một sự biên tập nhất định cho phù hợp với cái không gian của nó. Còn của mình là kiểu khác. Không chỉ là câu chuyện postcard, câu chuyện nhiếp ảnh, hay là bất kỳ những cái câu chuyện khác. Càng ngày nó càng gần gũi và càng phải tôn trọng cái sự thật. Và nó cũng đúng là cái tính khoảnh khắc. Tại vì khi mình chỉnh sửa ấy, thì mình thêm những cái khoảnh khắc khác, mình thêm một cái chiều thời gian khác. Đấy. Còn cái việc mà mình đang ở đây như này, mình đang nói chuyện cùng nhau, ở ngoài kia có tiếng dao, ở ngoài kia thỉnh thoảng có tiếng chó sủa, là cái việc là mình đang ở đấy cùng nhau. Và thì mình nghĩ là truyền thông đang dần quay lại ở một cái thế nào đấy nhá. Nó có thể là nó qua cái giai đoạn mình ngấy một cái gì đấy quá đà này, hay là mình làm rất là nhiều các cái format bội thực ấy. Và thực ra tuyệt nhất là đến lúc mà nó chỉ còn là nội dung, nên nó là như thế, là thực dưỡng. Là ăn thịt nhiều ăn rau. Không, cái đấy là rất đúng. Vì thực ra chị em mình là người làm truyền thông, nhưng cũng là người độc giả, thì mình cũng phải muốn tiếp nhận những cái thứ gì nó trong lành, trong sạch chứ, đúng không? Chứ suốt ngày những cái thứ mà nó màu mè quá, những thứ mà nó nhảy nhụa quá, có thể là ok, nó có thể nhiều view ấy. Nhưng mình suy cùng chúng ta đọc một cái gì đó, chúng ta, đối với em ấy, là em muốn khi đọc một cái gì đấy nó tốt cho mình.
vì mình là người là người sáng tạo đúng không? Mình muốn đọc một cái bản tin chẳng hạn hay gì đó, mình cố gắng mình sao đọc nó mang lại một giá trị tích cực, chứ không phải nó đánh vào cái giá trị tò mò. Vì nhiều người đang tiếp cận thông tin vào cái nghĩa là tò mò, là mình tôi tò mò quá, cô này cô ấy mặc hở hang quá, anh này đâm chém nhau, thú vị quá, đọc. Nhưng dần dần những cái thứ như vậy ấy, nó càng ngày nó càng khiến cho cái góc nhìn của chúng ta về cuộc sống ấy, nó bị một cái góc nhìn hơi bị phiến diện, méo mó. Vì thực ra em nói rồi đấy, quan trọng là mình nhìn cuộc sống ở góc nào, và góc nào tốt cho mình ấy thì mình nên nhìn. Chứ mình nhìn những thứ ấy nó chẳng thấy có vấn đề gì cả. Và nó càng tự nhiên khiến người ta bi quan vào cuộc sống. Đấy lý do tại sao mà hồi cái giai đoạn em kể với chị, em vào bị tâm thần tác nghiệp chứ không phải là vào điều trị, để mình hiểu cái cuộc sống đấy như thế nào. Vì đôi khi chúng ta nói chuyện với nhau mà như con tâm thần, mà mình đâu có biết là như thế. Thế anh biết tâm thần là gì? Đấy luôn em bắt đầu đi ngược lại cái câu hỏi đấy. Mày thằng tâm thần, thế mày biết tâm thần như nào? Em dám chắc chị rất ít người được tiếp cận đến chỗ như đấy. Và khi họ đến rồi em thề với chị, chắc chả ai giờ nghĩ mình muốn tâm thần. Vì lúc đấy là vì mình cảm nhận được khi ai nói câu đấy, mình bắt đầu tao đến rồi đấy, tao hiểu đấy như nào đấy. Đó, đôi khi chúng ta nói một cái gì đó chúng ta chưa hiểu hết về nó. Nên công việc của em đôi khi mình cũng thú vị là mình được quay trở lại những cái thứ mà họ đang nói với nhau hàng ngày ấy, là mình được đến đó mình thế nó là như vậy. Khánh, có khó không nếu trong rất là nhiều những câu chuyện này phải chọn ra một? Là cái gì đấy? Phải chọn ra một. Khó nhỉ. Một để làm gì? Để để lại cho đời một thôi. Nghe đời sợ. Trẻ như này, trẻ và đẹp này, nghe đời, nghe cái cuộc sống ngắn ngủi đấy. Nếu để tất nhiên trong cuộc sống không ai bắt, chỉ trong một câu hỏi ở đây thì nó như thế thôi. Em hiểu ý chị. Tức là ý chị mà bây giờ trong cái đống ảnh này mày chọn một cái bức ảnh của mày, nếu chọn một mày chọn bức ảnh nào? Không hỏi là thích nhất, bởi vì thích nhất mình sẽ nói là ôi tôi có rất nhiều con, tôi nói tôi thích, nhưng mà thực ra với tư cách bà mẹ thì mình biết là mình sẽ có một đứa mình thích hơn. Nhưng mà nếu mà chị hỏi trong số những bức ảnh này em chọn bức ảnh nào, thì em sẽ chọn câu chuyện của Liên. Câu chuyện của Liên. Vì thực ra mỗi bức ảnh sẽ làm một cái story khác nhau, nhưng mà câu chuyện của Liên nó rất đặc biệt. Nó có cái chiều sâu về cái câu chuyện, nó có cái tính nhân văn trong đấy, nó có cái nghị lực ở đấy, nó có cái sự can trưởng trong đấy, nó có rất nhiều thứ. Và đến bây giờ em cứ một năm em có cố gắng thu xếp thời gian em quay lại Hà Nam gặp gia đình. Vì đôi khi nhá, đến chỉ nói chuyện với nó thôi, mình thấy cuộc sống này nó chả có gì là nó khó hơn. Em nói là không có gì mà nó không thể vượt qua được. Nó có như thế, nó đã vượt qua được giữa làn danh sinh tử như vậy. Nó đẻ được đứa con ra đời, nó chăm sóc đứa con nhưng mà nó duy trì được sức khỏe của nó. Nó cả một hành trình gọi là không tưởng tượng nổi. Và đôi khi mình bị căng thẳng hoặc là mình đi qua một cái gì đấy, mình nhớ lại những câu chuyện, những nhân vật mà mình từng gặp, họ đã trải qua những hành trình như vậy ấy, mình thấy là mình chả là gì. Mình chả là gì, cái vất vả của mình, cái khó khăn của mình chưa là gì đối với họ. Tại sao mình phải bi lụy như vậy? Tại sao mình không phải nhìn mình phải giải quyết nó, mình bình tĩnh giải quyết nó? Thực ra chính vì cái công việc này đôi khi bây giờ em gặp những khó khăn, gặp những cái mất mát hoặc cái gì đấy, việc đầu tiên mình phải bình tĩnh và mình bắt đầu mình tìm cách để mình cân bằng cảm xúc của mình. Tất nhiên nếu mà em khóc được em khóc ngay, chứ em không phải là người giỏi kìm nén cảm xúc. Vì đối với em cuộc sống là cái hiện tại thôi, mình thích ai đấy mình nói ra. Có thể sau khi nói xong thì bị bơ chẳng hạn, ok, nhưng mình phải nói cái điều đấy để sau này cuộc đời mình khi mình nằm xuống ấy, mình không phải nói từ giá như. Càng ít nói lời từ giá như thì càng tốt, mình nghĩ thế. Rồi, chị vẫn chưa nghĩ ra là sẽ có cái cách thức nào để tặng bộ ảnh này cho khán khó giả nhỉ? của Have a Sip. Hy vọng còn một câu hỏi cuối nữa thì sau đấy mình sẽ nghĩ ra. Nhưng mà trước khi đến cái việc đấy thì có một cái câu hỏi mà Have a Sip luôn hỏi khách mời của mình là nếu ngày mai phải lên hoang đảo, không biết ngày trở về,
lên hoang đảo, không biết ngày trở về. Hay hỏi cái câu này là mang theo cuốn sách gì, nhưng mà một người vừa vào tuyên bố là tôi không đọc sách. Không, em không hiểu sai, không đọc sách thực sự. Thế bây giờ em lên một cái hoang đảo như thế nhá. Rồi. Em nghĩ em sẽ chụp gì? Lên một hoang đảo hay không? Hay. Để xin Bến Tre, cho Hà Nội mà nghe Bến Tre. Thế mà hoang đảo mà chụp cái gì? Vấn đề việc đầu tiên của em sẽ đi xung quanh hoang đảo đấy để mình biết mình đang sống ở đâu, mình gặp ai. Em không chụp, em sẽ chụp những con người đấy, nhưng mà em sẽ gặp gỡ họ nếu có. Em phải hiểu không gian đây là gì, mình cảm nhận nó, mình sẽ enjoy được với nó, em enjoy được nó, chứ không mình sẽ không quá là cảm thấy là bị khủng hoảng hay gì cả. Mình phải chấp nhận thực tế. Vì thực ra cuộc sống thì nó đôi khi mình không thể cái gì cũng như ý muốn mình được. Nếu mình đặt trong một hoàn cảnh như vậy, mình phải làm sao mình làm tốt nhất trong không gian đấy đối với mình phải tồn tại làm sao mình tốt nhất, chứ không phải là mình lúc đấy mình hỏi câu hỏi tại sao mình vất tới đây, đúng không? Câu hỏi đấy trả lời cái vấn đề gì cả. Mình phải hỏi câu hỏi là mình tồn tại như thế nào ở đây, và mình phải enjoy như thế nào ở đây. Đấy là cái câu hỏi mà em sẽ tự hỏi mình đầu tiên. Còn việc chụp thì đấy, sau khi mình enjoy được mọi thứ thì mình coi việc chụp nó là một cái thứ để mình enjoy mọi thứ thôi. Nên là tóm lại là mình phải biết hạnh phúc với cái gì mình đang có. Chị hỏi câu nữa này. Nếu ngày mai lại ngày mai thì hôm nay cũng chiều rồi. Ok, ngày mai sao? Em phải bước vào em phải đi đến một đất nước có chiến tranh. Em sẽ enjoy như thế nào? Thực ra thì cái tâm thế mình đến đất nước chiến tranh là gì? Mình làm cái gì ở đây? Em quay lại câu chuyện lý tưởng. Em thực ra đối với em rất là muốn đến những cái nơi như vậy. Thì bản thân em cũng đã từng tác nghiệp ở nước ngoài, đến những vùng đất mà nó có chiến sự, đến những vùng đất có thiên tai. Em từng trải nghiệm những cái thứ như vậy rồi. Những cái chiến tranh mình chưa. Nhưng mà mình trong bất kỳ một cái thứ bi kịch nào, việc của mình là mình tìm ra một cái sự thật khách quan, và trong cái sự thật khách quan đấy mình cố gắng mình đi tìm những cái thứ mà nó tích cực nhất trong cái bi kịch đấy. Vì trong chiến tranh sẽ có những câu chuyện khác, đúng không? Không chỉ chiến tranh nó chỉ là bom đạn, không chỉ chiến tranh nó chỉ là những cái thứ mà nó mất mát đau thương. Ngày xưa em đến Pakistan, ở đây em đến gần như là những nhóm người Việt được hiếm hoi đi Pakistan thời điểm đấy. Ai cũng nghĩ là Pakistan trong đầu chỉ mình hình dung là Taliban, là chiến tranh, là bom đạn. Nhưng em ở đây 20 ngày mình hiểu rằng không phải những thứ mình như vậy. Cuộc sống nó vẫn như thế, nó vẫn có những cái điều tốt đẹp ở trong cuộc sống đấy. Cái vấn đề là mình có nhìn nhận ra, mình cố gắng nhìn ở cái vấn đề đấy hay không. Kể cả trong chiến tranh cũng vậy. Chiến tranh cuộc sống nó vẫn phải vận hành, đúng không? Nó vẫn phải vận hành. Nó vẫn có những câu chuyện xung quanh những câu chuyện đấy. Thì mình cố gắng mình nhìn nhận ở trong một cái thái cực là tích cực. Tất nhiên mình vẫn phải phản ánh thực tế một cách trần trụi. Vẫn phải có đau thương, vẫn phải có mất mát, vẫn phải có máu và nước mắt, không tránh được chiến tranh mà. Nhưng mà đằng sau đấy vẫn là những cái thứ mà mình phải hướng đến người xem, đến một cái thứ mà tích cực hơn. Vì suy cùng chúng ta, như bản thân mình không muốn xem những cái thứ mà tiêu cực, thì mình cũng muốn là mình đem lại cho độc giả những cái thứ mà tích cực để họ xem được, họ có một sự lạc quan và có niềm tin vào cuộc sống, chứ không phải là mình xem xong mình rũ rượi, xong rồi mình bi quan chán nản để làm gì, đúng không? Vì thực ra vấn đề là bạn lựa chọn cái góc nhìn nào cho cái câu chuyện của mình. Thì em chọn góc nhìn kia tốt hơn. Cảm ơn Khánh. Khi mà xem, phải thú thực là kể cả khi xem những bức ảnh của Khánh là mình đã biết là một ngày mình sẽ phải phỏng vấn Khánh. Thực ra thế này, em phải nói thật là em rất là ngại xuất hiện trên truyền thông. Thực ra mình không phải là mình nghĩ mình nổi tiếng gì đâu, em rất bình thường thôi. Nhưng mà bản thân em là người đứng sau ống kính. Hoặc như chị từng trải qua, nhưng chị làm truyền hình thì có khác em muốn mình là người đứng sau.
Có thể rất nhiều người đã từng xem bức ảnh của mình rồi trong quá khứ và hiện tại. Có thể họ không biết mình là ai, nhưng mà đối với mình không quan trọng. Quan điểm của mình là cầu nối để những người xem họ nhìn bức ảnh đó, họ có cái tạo ra những cảm xúc cho họ. Còn em không quan trọng cái chuyện là mình phải xuất hiện trên truyền thông báo chí để kể hay là gì đấy. Nhưng mà khi mà chị đặt vấn đề với em ấy, là em nhận lời luôn. Em không biết là cái gì, nhưng mà có một cái là em tin chị. Em không, niềm tin đấy vẫn còn đúng không? Niềm tin vẫn còn. Vì thực ra em thì người khá là nhạy, chị cũng vậy. Chúng ta không chỉ là cùng quê với nhau đúng không? Chúng ta có một sự kết nối nhất định. Em nhận lời vì em tin và cảm thấy là mình nghĩ mình có thể enjoy được với nhau. Và thật ra đúng cái nhu cầu của mình cũng cần phải được chia sẻ một cách nó cũng trần trụi. Vì ra đôi khi mình nghĩ tất nhiên chắc là view chắc không nhiều bằng các ngôi sao đâu, nhưng mà đôi khi mình chỉ nghĩ đơn giản là ok, có thể là ai đấy khi nghe câu chuyện của chị em mình ấy, có thể họ sẽ đồng cảm từ một vài người còn nhiều. Nếu mà Khánh có một lý tưởng và một sứ mệnh thì mình cũng vậy. Mình cũng rất là mong muốn mình là một người mà, hoặc là Have a Sip là một cái bộ sưu tập của những cái người làm nghề, của những cái câu chuyện làm nghề của họ. Và cái việc là họ có mặt và kể cái câu chuyện đấy là chuyện cực kỳ quan trọng với khán giả. Cái đấy là cái lý tưởng lớn nhất, đúng không? Và hôm nay thì cái lý tưởng này thậm chí nó được tô đậm, bởi vì mình cũng là người tin vào mọi sự tích cực. Mình tin vào cái việc là cái năng lượng tích cực là nó rất là cần thiết. Và mình cũng mong là qua chương trình này thì mọi người cảm nhận được cái điều đấy. Mọi người thì mình có thể trò chuyện với Khánh kiểu nhiều giờ, và thực tế là cũng đã đi cà phê 2 lần, và lần nào cũng kiểu nói khô cả họng. Hôm nay nó là như một cuộc cà phê khác, một cuộc trà cúc khác. Nhưng mà cái mà thì mình rất là mong muốn, tại vì sẽ có nhiều người trẻ sẽ bước vào con đường này, sẽ chọn nghề này, thì hy vọng, và rất nhiều mình lại nhớ lại cái thời trẻ của mình. Mình luôn ước có một ai đấy, mình cũng có rất là nhiều người thầy dạy hay, mình biết ơn họ, và mình luôn ước là mình luôn có những cái người mà sẽ nói cho mình là cái con đường này nó cũng vất vả lắm đấy, nhưng nó vui sướng như thế này. Nó sẽ có những cái có những cái đề tài những này đấy, và cái đấy là cái quan trọng nhất. Tại vì mình làm việc để làm gì cho bản thân mình, nhưng mà cũng là để gửi một cái năng lượng tích cực khác đến mọi người. Thì hôm nay cảm ơn Khánh. Cảm ơn chị. Hôm nay em được trải lòng, đúng không? Trải lòng. Và vẫn chưa biết nghĩ ra là sẽ tặng bộ ảnh để cho ai. Thì mình nghĩ là có thể ở sau đây mình đưa ra một cái câu đố hay gì, hay là chỉ tặng mọi người một cách kiểu ngẫu hứng thôi. Em giao cho chị. Ok. Ở ngay dưới video này có một câu hỏi ở trong phần caption. Chỉ cần bạn trả lời câu hỏi đấy, chúng tôi sẽ chọn để tặng các bạn. Đây không phải là những bức ảnh, đây là một bộ sưu tập rất nhiều những câu chuyện, rất nhiều sự thật, rất nhiều khoảnh khắc. Và thì mình tin là cũng giống như là cái cuộc nói chuyện này nó sẽ chuyển đến cho các bạn một cái năng lượng tích cực. Ai comment đầu tiên là dừng được à? Như nào? Không, thôi tí tính sau. Khó. Cảm ơn Khánh nhá, cảm ơn tất cả các khán giả. Cảm ơn tất cả mọi người. Nghe hai chị em làm nhảm suốt nãy giờ. Nghe đồn là một cái bạn mà quay ở cái máy này là Khánh là người xui dại cái gì nhở, về vay tiền bố mẹ để mua máy và vào nghề, và thực tế là bạn vẫn đang làm nghề, bạn đang quay cái mày nhưng mà sợ nó quay mình xấu. May đấy là năng thằng này trước mày đưa đẩy anh hồ vôi. May là năng lượng vẫn còn tích cực đấy. May là nó còn chưa động thủ gì cả. Về nhớ đừng format thẻ nhá. Cảm ơn các bạn đã đến với Have a Sip. Xin chào các bạn.